Currently, we're studying the immunology, like how body defend against the virus or bacteria or something like that. Và chủ yếu là tôi làm việc tức là những cái nghiên cứu của tôi thì cũng nghiên cứu về cách mà tức là làm thế nào để có thể chống lại những cái virus và vi khuẩn. So one of the things we do normally is that I raise a question, why and how, and just try to understand how things work. Và căn bản là những điều mà tôi làm đấy là đặt ra những câu hỏi tại sao như thế nào và cùng nó hiểu được vì sao mọi vật lại hoạt động như thế. So after raising a questions, we study somebody else's research also, and we compare, and then we design our study. Và khi mà đặt ra những câu hỏi như thế, chúng tôi tìm câu trả lời và bên cạnh đó chúng tôi cũng nghiên cứu những cái nghiên cứu của người khác nữa và sau đó chúng tôi so sánh đối chiếu những kết quả. Và so when I read the Bible before, I often raise a question too, like how to interpret this verse, how to understand this paragraph, things like that. Và khi mà tôi đọc kinh thánh thì tôi cũng đặt ra những câu hỏi như thế. Làm thế nào tôi có thể hiểu được cái đoạn kinh thánh này, tôi có thể hiểu được như thế nào? So I apply the same principle that I learned from the science and then study the Bible for many years. Và tôi đã áp dụng cái cách thức mà tôi nghiên cứu trong khoa học để ứng dụng trong cách mà tôi học kinh thánh trong rất nhiều năm. So over the years, I sort of obtained kind of the skills to how to study, and then basically I'm trying to share my way with you. Và trải qua nhiều năm thì gần như tôi có hình thành được và những cái kỹ năng và hôm nay thì tôi cũng muốn chia sẻ cho các bạn. Well, I'm not saying that this is the best way. I'm just saying that this is one of the way that that may help you. Tôi không muốn nói là đây là cách tốt nhất, nhưng mà tôi muốn nói đây là có thể là một trong những cách có thể hỗ trợ các bạn. So hopefully after this course is like you can develop your own way, from the principles that I kind of introduced to you. Và tôi hy vọng là sau cái khóa học này thì các bạn có thể áp dụng được một vài những cái nguyên tắc mà tôi sẽ giới thiệu cho các bạn. Well, I try to be more interactive, but I know this is very hard under the Zoom setting. Tôi sẽ cố gắng để giữ sự tương tác, nhưng mà tôi biết điều này cũng khá là khó trong cái bối cảnh học qua Zoom như thế này. Typically, if I visit on site, I raise the questions that we have a lot of discussions, but it's going to be very limited, but I'm going to try here too. Nếu như chúng ta có cơ hội gặp trực tiếp thì tôi sẽ đặt những câu hỏi và có thể chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái sự thảo luận trao đổi, nhưng mà tôi sẽ cố gắng hết sức qua cái phần học Zoom này. So one of the goal is basically the learn the Bible itself. Và một trong những cái điều quan trọng nhất đấy là về việc nghiên cứu kinh thánh. But that's not the only goal, because we're trying to teach you like how to teach the Bible so that you be a Bible teacher. So that is sort of the main goal. Nhưng đó cũng không phải là mục tiêu duy nhất. Bên cạnh đó thì chúng ta có một cái mục tiêu chính nữa. Đấy là thông qua khóa học này thì chúng tôi cũng sẽ nỗ lực để trở nên những người giáo viên có thể dạy lại kinh thánh. So there will be a kind of practice like that you teach with the materials that we discussed here. So later you're going to develop your own version of your teaching. Và gần như có một cái phần thực hành luôn, đó là các bạn sẽ tự chuẩn bị cái nội dung tiếng Việt của chúng ta chúng ta đã nhận được ở trong chương trình này, và từ đó các bạn sẽ triển thành bộ tài liệu riêng của các bạn.
Well, before we start the lesson, I have to tell you that my view is kind of very selected. I mean, there are many different interpretations, but I'm not going to go over every single one of them. Và trước khi mà tôi đi cụ thể vào cái phần hôm nay thì tôi cũng muốn nói một chút, đấy là cái quan điểm của tôi thì nó cũng sẽ có, tức là có những cái sự chọn lọc, nên là nó không phải là tất cả những gì mà nó không phải là một cách toàn diện, nhưng mà những cái quan điểm của tôi thì cũng đã mang tính chất chọn lọc rồi. Sometimes I'm going to just highlight the main issues, main interpretations, or sometimes I'm going to just choose one or two, or sometimes I'm just going to, get to the point, like without discussing like all details. So it is very selective. Và tại vì có rất nhiều cách hiểu, cách thông dịch về nội dung kinh thánh khác nhau, nên là tôi trong cái khóa học này thì tôi cũng sẽ lựa chọn những cái điều nổi bật nhất, hoặc là tôi sẽ lựa chọn một hai cách thông hiểu cái nội dung kinh thánh đó, và tôi cũng sẽ truyền đạt cho các bạn. Tôi sẽ không đi vào quá chi tiết. So we're gonna start with the one question. Vậy chúng ta sẽ bắt đầu bằng một câu hỏi. So this is the New Testament background. So we're talking about the first century AD Israel. Và nội dung chính của chúng ta sẽ là về bối cảnh của kinh thánh Tân Ước, nên là chúng ta sẽ bắt đầu từ thế kỷ thứ nhất sau công nguyên ở tại Israel. So how do you picture the first century Jewish people? How do you picture them? Like, what is your opinion of first century Jewish people? Các bạn có hình dung thế nào về về con người Do Thái ở trong thế kỷ đầu tiên? Chúng ta có những quan điểm gì và chúng ta có hình dung như thế nào về họ? Have you ever thought about it, or anyone can share like how you picture like the first century Jewish people? Chúng ta đã bao giờ đặt ra cái câu hỏi đó chưa? Chúng ta tưởng tượng người Do Thái ở trong cái thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. Nobody? Ai có câu trả lời đúng không ạ? Nghĩ người Do Thái ở thế kỷ đầu tiên là lúc bây giờ là sau cái sự kiện mà Chúa Giêsu chịu chết và Chúa sống lại, thì có một số người tin, một số người không tin, một số người giống như là trung lập, họ không biết là đúng sai như thế nào giữa cái vấn đề mà Do Thái giáo với bên Cơ Đốc giáo. I think that the Jewish people in the first century, after the death and the resurrection of Jesus Christ, some believed, some did not believe, and some were they were confused between the Jewish and the Christianity faith. That's good. Someone else? Chia sẻ tốt ạ. Xin mời người khác ạ. I think at that time they are occupied by the Romans. Good point. So how do they think of the Roman people then?
Em từng chia sẻ là tới cái thời điểm đó thì họ bị tức là bị người người La Mã thống trị. Vậy thì câu hỏi đặt ra là thì chúng ta nghĩ như thế nào về người La Mã? Romans, Professor, can do you they repeat? do they love Romans or did they hate Romans? Người Do Thái sẽ yêu hay là họ sẽ ghét người La Mã? Người Do Thái chắc chắn là sẽ ghét người La Mã rồi. I think definitely they will hate the Romans. See, whenever I ask such a questions, many people just think they either yes or no for the answer, but actually it's a spectrum. Some like it, some hate it, some don't care. But the question is, who like the Roman, who hates the Roman? Và các bạn thấy đó, khi mà tôi đặt những câu hỏi như thế thì rất là dễ để chúng ta đưa ra câu trả lời là có hoặc là không. Nhưng mà tuy nhiên nó rất khó để khẳng định được vì nó sẽ là cả một cái có những người sẽ ghét, có những người sẽ thích và có những người sẽ thậm chí là không quan tâm. Câu hỏi đặt ra phải là ai thích La Mã hay ai là người sẽ ghét người La Mã. So when we picture the first century Jewish people, we often think that they all think the same thing, but that's not the case. Và khi chúng ta hình dung cái bối cảnh hoặc là những con người Do Thái trong cái thế kỷ đầu tiên như thế nào, thì chúng ta thường nghĩ là tất cả mọi người sẽ giống nhau, nhưng mà đó không phải là cái bức tranh toàn cảnh. Just think about the people in Vietnam now. You know, for certain things, the people has a very different idea, very different concept. Để xem cái bối cảnh của chính người Việt Nam, chúng ta mỗi một người có những cái quan điểm khác nhau, có những nhận thức khác nhau. The principle is the same for the first century Jewish people. There are very different people out there. So the question is, how do we categorize those people? Vậy thì cái tác này nó cũng sẽ có thể áp dụng được đối với những người Do Thái ở thế kỷ đầu tiên. Họ có những cái quan điểm khác nhau. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể phân chia những cái hạng mục cho những cái quan điểm này? All right, let me just bring up another questions. Tôi sẽ một câu hỏi nữa. Let's say you study like in Vietnam in 1,000 years ago. Giả sử chúng ta đang so về Việt Nam cách đây 1.000 năm. So how would you start? Where do you start? Vậy thì anh sẽ bắt đầu từ đâu? Thousand years ago. Em nói lại cái câu hỏi, mọi người confused về câu hỏi em ơi. Vâng, giả sử là nghiên cứu về con người Việt Nam cách đây 1.000 năm, thì nếu bắt đầu nghiên cứu, chúng ta sẽ bắt đầu nghiên cứu từ đâu? I think I will start from their genes, the family yeah. You mean the family genealogy? Yes. Okay, that's good. Có thể bắt đầu từ di truyền học.
Em có ý kiến là sẽ bắt đầu từ vùng miền địa lý và văn hóa. I have one opinion that I will start from the geography Geography and culture. and culture. Okay. So So lúc vừa nãy chị Diễm có nói là nghiên cứu từ gia phả gia đình. so how can you get the culture information? Where do you get that? Vậy thì từ đâu mà bạn có thể có được những cái nguồn thông tin hóa? Từ đâu? Anh chưa hiểu là cái câu này nghĩa là từ mình đọc sách hay là nghĩa là từ đâu, nghĩa là mình nghiên cứu hay như nào? Nào để có được cái thông tin về văn hóa ấy? Văn hóa thì sẽ theo, nếu giả sử bây giờ mà làm thì tìm hiểu trên sách vở. I suppose that I will do the secondary research. Đọc lịch sử. I will read the research or I will read the story. Okay, you say you can read something. That means like either book or something written, right? So that's one way. You can go for the literature. Đó cũng là một cách ta có thể đọc từ sách, báo hoặc là văn học, hoặc là tức là những tài liệu mà đã được viết ra rồi. Or you can go to sort of like a museum, right? Like the display showing the how they lived in 1,000 years ago. Hoặc là chúng ta có thể đi thăm những bảo tàng mà sẽ cho chúng ta những cái tài liệu bối cảnh cách đây 1.000 năm. People find the many different artifacts and then they display to show the life in the past. That is the archaeology. Và mà chúng ta biết là người tìm được rất là nhiều những cái những cái đồ tạo tác mà cho chúng ta biết được về cách đây hàng nhiều năm, và nó sẽ là xuất phát từ góc độ của khảo cổ học. So we can learn from same thing about the first century Israel from the archaeology point or from the many different literature point. Như vậy thì đó cũng là cách mà ta có thể nghiên cứu về Do Thái ở thế kỷ thứ nhất, có thể thông qua những cái góc độ về về khảo cổ văn hóa, hoặc là chúng ta có thể nghiên cứu qua góc độ về văn học. Những tài liệu đã viết. So for this lesson, we're going to cover those two things quite a lot: archaeology and the literature. I mean, the literature study. Và nó cũng là hai khía cạnh mà chúng ta trong buổi học đầu tiên ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ đề cập đến rất nhiều khía cạnh về khảo cổ và khía cạnh về văn học. And for some information may be kind of like a heavy, like a too details. So I'm trying to slow down, but we try to cover many different evidence. Có một số nội dung sẽ hơi nặng, tôi sẽ không giải thích chi tiết, nhưng mà tôi sẽ cố gắng giải thích chậm và sẽ tập trung vào một vài điểm chính. Again, this is very selective. I'm not going to go every single details. Okay, I selected certain interpretations, but I'm going to suggest you, I'm going to show you why I believe that is a good explanations. Và như tôi đã có nhấn mạnh thì tôi sẽ không có giải thích tất cả mọi thứ, nhưng mà tôi sẽ chỉ chọn lọc thôi, và tôi cũng sẽ giải thích xem vì sao tôi lại tin rằng đó là những cái cách hiểu, đó là những cái cách hiểu khá tốt. But you don't need to agree on everything that I say. Okay, you can have a different opinion. That's fine. Và các bạn cũng không nhất thiết phải đồng ý với toàn bộ những điều mà tôi chia sẻ. Chúng ta có thể có những quan điểm riêng, điều đấy là một điều bình thường ạ. But what I'm challenging you is that you should develop your own opinion based on sort of
based on Bible or based on the resources or whatever, but you should come up with your own defense. Nhưng điều mà tôi thách thức các bạn đó là chúng ta hãy dựa trên những điều mà chúng ta học được, hoặc là những điều mà chúng ta nghiên cứu được từ Kinh Thánh hoặc là từ các nguồn khác, và từ đó chúng ta hình thành nên được quan điểm là gì, hoặc là những cái sự phản biện của chúng ta. So I think we're ready to start the lessons. If no one has questions, I'm going to start. Nếu như không có ai có câu hỏi thì tôi nghĩ các bạn sẵn sàng học ngày hôm nay thì tôi sẽ bắt đầu. All right, the Muslim, would you pray for us for the beginning? Để chúng ta sẽ cầu nguyện nhé. Xin mời giáo sư Linh. Mục sư Joseph xin cầu nguyện khai giảng. Vâng ạ. Tôi xin phép. Lạy Chúa, chúng con cảm ơn Ngài vì Chúa là Cha của chúng con, đấng nhân từ thương xót, sắm sẵn di mọi nhu cầu cho chúng con. Và cảm ơn Chúa vì chúng con lại được bước vào trong cái chương trình học Kinh Thánh này. Thì lời của Chúa chính là lẽ thật ban cho chúng con, dẫn dắt đời sống của chúng con. Cầu xin Chúa Ngài chúc phước trên giáo sư Ô, chúc phước trên giáo sư Lim, chúc phước cho tất cả các tôi tớ con dân Chúa. Cầu cho chúng con có một cái kỳ học lời của Chúa thật là hiệu quả, bổ ích, cho chúng con hiểu biết lời của Chúa, chúng con bước đi trong sự sáng, tăng trưởng mạnh mẽ và kết quả trong đời sống và chức vụ. Con cảm ơn Ngài, nguyện Chúa tể trị từ đầu đến cuối suốt cả chương trình, chúc phước trên tất cả mọi cái phương tiện hầu cho chúng con có thể kết nối được tốt. Chúa ban sức khỏe cho tất cả các con cái Chúa, cũng ban sức khỏe và sức giàu trên giáo sư Ô, trên giáo sư Lim. Chúng con cảm ơn Chúa, chúng con dâng chương trình này trong sự tể trị ban phước của Chúa. Chúng con biết ơn Ngài và cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. Right, I'm going to share the screen now. Which screen can you see? I cannot see mine. Yes, I see. Is that the full screen or the small screen? It's full screen. 임 선생님, 이거 지금 큰 화면 나가고 있나요? 전체 화면은 나와요. 슬라이드 보통 우리가 오케이. 저걸 할. Okay. That's good. All right. So this lecture is for the New Testament background. So the question is, why New Testament? Why not start from the Old Testament? Chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào bối cảnh về Kinh Thánh Tân Ước. Vậy câu hỏi đặt ra là vì sao chúng ta không bắt đầu từ Kinh Thánh Cựu Ước? Because for the New Testament, there are a lot of the resources we can go over, but for Old Testament, there are relatively very limited amount of the resources. So that's why I choose the New Testament as a beginning. Và ở trong thời kỳ của Kinh Thánh Cựu Ước thì chúng ta có khá là nhiều những cái nguồn tài liệu, những cái nguồn mà giúp chúng ta có thể tiếp cận được để hiểu thêm thông tin về thời kỳ này. Nhưng tuy nhiên đối với thời kỳ Cựu Ước thì thực sự có những tài nguyên rất là giới hạn, nên chúng ta có thể bắt đầu từ việc nghiên cứu Kinh Thánh Tân Ước là một cái sự khởi đầu rất tốt. So in this lecture, I focus on the biblical theology. It is the theology of the biblical writer themselves. Và trong phần ngày hôm nay đầu tiên thì tôi sẽ tập trung vào thần học của Kinh Thánh, tức là thần học của chính các chức giả Kinh Thánh. So for this, there are three things. The first one is we're trying to understand each biblical passage in its original historical setting. That's why we have to know the first century Israel.
Và có 3 phần chúng ta sẽ tập trung. Thứ nhất là chúng ta sẽ cần hiểu được mỗi phân đoạn kinh thánh theo đúng bối cảnh lịch sử nguyên bản là gì. Nên đây là lý do vì sao mà chúng ta cần phải hiểu được bối cảnh về người Do Thái ở trong đầu tiên. So the second point is, what did the biblical author intended to convey in a given passage? What's the meaning of the authors? And then another thing is, what is the audience, how they think, how they respond. Và có điểm thứ hai đấy là chúng ta sẽ xem các triết giải kinh thánh có ý định truyền tải thông điệp gì trong mỗi một phân đoạn kinh thánh. Tức là chúng ta sẽ xem điều thứ nhất là tác giả nghĩ gì, và thứ hai là chúng ta sẽ xem những người nghe họ đón nhận như thế nào về những thông điệp đó. And the third thing is, we're focusing on the very specific verse or paragraph, but we're gonna compare with the overall picture. Và điều thứ ba đấy là chúng ta sẽ cách để hiểu được hiểu được chi tiết của, ví dụ của một câu kinh thánh hoặc là một phân đoạn kinh thánh cụ thể, nhưng mà sẽ đặt ở trong một cái bối cảnh bức tranh tổng thể. So to understand the first century Israel, we have to actually understand their history before the first century. So this is called the Second Temple period. Và để hiểu được để hiểu được cái lịch sử của người Do Thái trong thế kỷ đầu tiên thì chúng ta sẽ cần phải trong cái giai đoạn trước khi cái giai đoạn lịch sử của Do Thái trước đó nữa, và giai đoạn này gọi là giai đoạn đền thờ thứ hai. So this is the time between basically the building of the Second Temple in about 515 BC after the exile, and then its destruction in about 7 AD. So that's about 500 BC to 700 AD. That is about the Second Temple period. Và cụ thể về cái cạnh thời gian thì nó có nghĩa là thời gian giữa cuộc xây dựng đền thờ lần thứ hai vào khoảng năm 515 trước công nguyên, sau khi mà bị dân Do Thái bị đầy ải, và sự phá hủy của nó từ khi nó bị phá hủy khoảng năm 70 công nguyên bởi người La Mã. Như vậy cái giai đoạn đền thờ thứ hai sẽ là từ những năm từ khoảng năm 515 trước công nguyên cho đến năm 70 sau công nguyên. So actually, we're going to start after the temple destroyed, which is about 587. So we're looking about approximately 600 BC to about the first century. Và cụ thể thì chúng ta sẽ bắt đầu từ cái giai đoạn sau khi mà đền thờ bị phá hủy vào năm 587 trước công nguyên. Như vậy thời gian nghiên cứu của chúng ta sẽ là từ khoảng những năm 600 trước công nguyên cho đến thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. And then the history is one thing, and then another thing is actually the culture thing. Và lịch sử là một điều, và một điều thứ hai nữa đấy là về văn hóa. Because in the Bible there are many different cultural things, but oftentimes we cannot see the cultural context because we don't have enough information. Và trong kinh thánh thì có rất nhiều yếu tố. Trải qua thời gian thì hiện tại thì chúng ta không có đủ những cái sự hiểu biết hoặc là những cái thông tin về cái bối cảnh văn hóa thời kỳ đó để chúng ta có thể hiểu được một cách đầy đủ. But from the literature and then from the archaeological discoveries, we're trying to understand their life a little bit better, deeper, so that we can apply to the biblical the context, so that we can understand better. Và thông qua khảo cổ học và thông qua văn học thì chúng ta có thể có được những sự hiểu biết tốt hơn để khi mà áp dụng vào trong kinh thánh thì chúng ta có thể hiểu được lời Chúa tốt hơn. So in English, we have an expression, it's called a couch potato. The meaning is the person just sit on the couch and watch TV all day without going without going out. Và ở trong tiếng Anh thì chúng ta có một cái cụm từ khá là phổ biến, đấy là
Couch potato có nghĩa là cái củ khoai tây nằm trên ghế, thì ý nghĩa của nó là một người, ám chỉ một người mà luôn ngồi trên ghế xem tivi hoặc là chơi điện tử và họ không có ra ngoài. So when we say couch potato to each other, we don't need to actually explain what it means because everybody knows what that means. Và khi chúng ta sử dụng cái từ couch potato đối với nhau thì chúng ta sẽ không cần phải giải thích là cái từ này có nghĩa là gì nữa, bởi vì ai cũng hiểu được cái hàm ý của từ này. But let's say you don't know the meaning of couch potato and then you try to understand from the dictionary point. Và giả sử chúng ta không hiểu được cái từ couch potato và chúng ta sẽ tìm hiểu nó ở góc độ là nghiên cứu từ điển. You will never understand the true meaning of the couch potato from the dictionary because this is what the couch on the potato, you know. Nhưng thì chúng ta sẽ không thể hiểu được cái ý nghĩa của cái từ này, lịch sử của từ này dựa trên góc độ là từ điển. Đây hình ảnh các bạn đang thấy ở trên màn hình này, đấy là cái hình ảnh cái củ khoai tây và nó đang nằm ở trên ghế. So oftentimes the Bible author does not say certain things. You know, we wish they explain a little bit more. However, they just skip. They don't bother explain us because it's so common things for them at the time. Cũng như vậy thì các chức giả kinh thánh họ cũng không có, trong khi họ ghi chép họ cũng không có giải thích cho chúng ta quá chi tiết về những cái bối cảnh này là gì, chúng ta ước gì họ đã giải thích cho mình nhiều hơn một chút để mình có thể hiểu được, nhưng mà nó là những cái điều rất là phổ biến ở trong thời kỳ đó nên họ không có mảy may nghĩ đến trong việc phải giải thích. All right, let's go to the history first. Chúng ta sẽ bắt đầu từ lịch sử. So this king Nebuchadnezzar is the king who destroyed the Judah. Đây là hình ảnh của vị vua Nebuchadnezzar, người mà đã hủy diệt dân Judah. And this is the Babylonian chronicle. This is the historical record, you know, official, the government record. And it says Nebuchadnezzar the first campaign against the Jerusalem in the 597 BC. So we have the specific day on the Bible, Second Kings. Cái hình ảnh này đấy là biên niên sử Babylon, tức là nó là một cái tài liệu chính thức của nhà nước, và ở trên cái biên niên sử này thì đặc biệt là cái bảng đá này có ghi chép lại cái tức là có ghi chép về cái chiến dịch đã chống lại Jerusalem đầu tiên của Nebuchadnezzar vào năm 597 trước công nguyên, và cái thời gian này thì cũng đã được đề cập đến ở trong kinh thánh, đấy là sách 2 các vua đoạn 24 từ câu 8 cho đến câu 17. So because of this the historical record, we can understand the biblical passage, you know, more clearly. Và nhờ có cái bối cảnh về tức là có cái bằng chứng về lịch sử này thì chúng ta cũng có thể hiểu được kinh thánh chi tiết hơn. And this is the showing the brick. Actually, it shows the name and the title of the king, the Nebuchadnezzar. So we know he is really historical figure. Và cái bảng đá này đã có ghi chép tên và tước hiệu của Nebuchadnezzar, và như vậy chúng ta biết Nebuchadnezzar là một nhân vật có thật và là một nhân vật có ảnh hưởng trong lịch sử. So because of this, the invasions, it says that all of the key residents were sent into exile. That means like it's like the imperial, like the kings related and the nobles and all those priests and the scribes. It's like all the intelligent people went into exile. Và dựa trên những gì được khắc ở trên cái bảng đá này thì có nói rằng tất cả những cái nhân vật chủ chốt, tức là
những người có liên quan đến hoàng gia, ví dụ vua, hoàng tử, hoặc là những người mà thuộc về giới quý tộc, những người làm chức thầy tế lễ, rồi những người có học thức và có tầm ảnh hưởng trong xã hội thì đều bị bắt đi lưu đày. So who were left in the Judah? But for those who had nothing, so that they cannot do any like a rebellion against the Babylon. So all those like the last powerful people just left. Và những người mà họ không có một cái tầm ảnh hưởng nào, họ không có đủ năng lực để có thể gây ra ví dụ như cái cuộc nổi loạn, thì họ được giữ lại ở tại khu họ được giữ lại để mà trông coi những gì còn lại. And some of the people actually left the country because they don't want to face the war. So some of them actually went to the Egypt. Có một số người thì họ đã tự bỏ đi bởi vì là họ không muốn phải đối mặt với những cái điều tồi tệ. Có người họ đã bỏ đến Ai Cập. Let's look at the Bible, Jeremiah chapter 52, verse 28 through verse 30. I mean, you Và can chúng ta sẽ cùng just xem look at your Bible too. Và chúng ta sẽ cùng xem trong Kinh Thánh sách Jeremy đoạn 52 từ câu 28 cho đến câu 30. Chúng ta có thể sử dụng Kinh Thánh riêng của mình ạ. So in this verse, we see actual number of the exile, how many people were deported to the Babylon. Và ở trong phân đoạn Kinh Thánh này thì chúng ta nhìn thấy được những con số cụ thể về số người Do Thái bị bắt lưu đày ở tại Babylon. So I'm going to read a verse. These are the people whom Nebuchadnezzar carried away into exile. In the 7th year, that is about approximately 598 or 597, there's a 3,023 Jews. And then 18th year, that is about 587. There's a 832 from Jerusalem. And then 23rd year, that is about 583. And that was about 745 Jewish people. So it was about 4,600 people total. Và tôi sẽ xin tóm tắt những con số ở tại đây. Thì đây là số người bị Nebuchadnezzar lưu đày. Năm thứ 7 có 3.023 người Juda. Năm thứ 18 832 người Jerusalem. Năm thứ 23 lưu đày 745 người Juda. Tổng cộng là 4.600 người. So what does that mean, the 4,600 people? Like, is that the total number of all exile, or it's just a certain number? Vậy thì con số 4.600 ở đây có nghĩa là gì? Đó có phải là số lượng tất cả hay không, hay là chỉ nói đến số lượng những người chỉ nói đến một bộ phận nào đó những người bị lưu đày? We believe that the Jewish people used to count only the male numbers, so the 4,600 does not include the women and the children and the family members. Và chúng ta cũng đã biết là người Do Thái họ khi mà họ tính số lượng thì họ không có kể đến phụ nữ và trẻ em, nên là con số 4.600 này cũng sẽ là chỉ về số người nam thôi, chứ chưa tính phụ nữ và trẻ em. So the actual number can be more than 4,600. It could be like 10,000, or it could be even 15 or 20,000 people total. Vậy nên con số thực tế thì nó sẽ không chỉ là 4.600 người, mà có thể lên đến 10.000 hoặc là 15.000 hoặc thậm chí là 20.000 người. But is that really all of the people in Judah? What's the population of the Jewish people at the time? Vậy thì nó có phải là toàn bộ số người Juda thời đó hay không? Hay là số lượng những người Do Thái thời kỳ bấy giờ là bao nhiêu người?
Well, I don't know exact number either. Thực ra thì chúng tôi không biết số lượng chi tiết là bao nhiêu người. But I think it's not like I say 90% of the population, or it's not even 70% of the population. Nhưng mà tôi nghĩ là nó cũng sẽ không phải là 90% số người hoặc là 50% số người, tức là nó có những con số cụ thể như thế. I don't know whether it was like I say 40% or 50% or even 60%, but what I'm saying is there are significant number of the people also left in Judah. Và không biết là nó 40%, 50% hay 60% dân số của Do Thái đã bị bắt đi lưu đày, nhưng mà điều mà tôi muốn truyền đạt đấy là thực ra cũng vẫn còn khá nhiều người ở lại Judah. And I also told you that the many people left the country before the war, but I don't know how many people, what percentage, I don't know. Và vừa rồi tôi cũng có nói là đã có những người họ đã rời khỏi đất nước trước khi chiến tranh, và tôi cũng không biết số lượng cụ thể là có bao nhiêu người họ đã bỏ đi. But the point is the Jewish people start to scatter. It's to spread out. They just got out of the Judah, Jerusalem to other area. Nên điểm trọng tâm ở đây đấy là những người Do Thái này họ cũng đã tản lạc đi khắp nơi, họ không còn tập trung ở tại Jerusalem ở thành Judah nữa, mà họ đã đến nhiều nơi khác. So anyway, I don't know, maybe 15,000 or 20,000 people went into exile. So what was their feeling in the Babylon? What do they think? Vậy thì chúng ta cũng không cần quá bận tâm là đã có 15.000 hay là 20.000 người bị bắt đi lưu đày ở tại Babylon, nhưng mà chúng ta nghĩ thế nào về họ suy nghĩ gì khi mà họ bị bắt đi lưu đày? So how do you picture the life of the exile in the Babylon, like Và chúng ta hình dung như thế nào về cuộc sống của những người Do Thái khi mà bị bắt đi lưu đày ở tại Babylon? What kind of life did they live in the Babylon? What is your like a sort of thought, like what's gonna be their life? Và chúng ta có suy nghĩ là cuộc sống của họ đã phải sống một cái cuộc sống như thế nào khi bị lưu đày ở tại Babylon? Living like a slave. Say that again. I'm sorry, I could not. I think like they can feel like they are living like slave. Oh, you mean the slaves? Okay. Yeah. All right. Có thể họ đã phải sống như nô lệ. Or any other suggestion? Chúng ta còn có gợi ý nào khác không? Họ rất sống bị lưu đày, rất là nhớ về quê hương, cũng như là giống như buồn tuổi. Why being exiled, they most remember about their home country, and they sorrow about Sure. the exile. Yeah. Tôi nghĩ là sẽ có những cái người tài năng thì sẽ được chính quyền Nebuchadnezzar sử dụng và đào tạo theo pháp luật và những cái quy định ở
ở cái đế chế đấy để phục vụ cho cái công việc của họ, và cũng sẽ có một bộ phận thì người Israel sang đấy thì sẽ tại ý là người ta sẽ nổi dậy để người ta kiểu như người ta không tuân phục ấy, thì tôi nghĩ là một bộ phận nhỏ đấy thì sẽ bị tiêu diệt, hoặc là bị kiểu như là họ sẽ bỏ trốn và sau đó là sẽ kiểu như là phục quốc hay gì đấy, thì tôi nghĩ là sẽ bị tìm bắt và bị tiêu diệt, và còn một phần còn lại thì sẽ phải làm nô lệ, tôi nghĩ như thế, giống như là cái cô gì vừa phát biểu. Xin hết. I think that it might be some talented people might be trained by the Babylonian government so that they can serve them. Part of the Jewish part of the exiled Jewish might be they might think about doing a rebellion or the revival of their home country, and they might be killed by the Babylonian, or some might be the slave. Okay. All right. All right. So actually there's a Psalm, the 137, the chapter 137. It is all about how the exile in the Babylonian fell about the Jerusalem. Okay, so the first one, it says that by the rivers of the Babylon we sat and wept when we remember the Zion. That means the Jerusalem, right? When we remember Jerusalem, we just sat and wept. They're sad. Thực tế chúng ta có trong Kinh Thánh Thi Thiên 137 câu số 1 có nói về nói về cảm nhận của những người bị lưu đày ở tại Babylon, đó là chúng tôi ngồi bên các bờ sông tại Babylon và khóc nhớ đến Sion. Thì Sion ở đây cũng đề cập đến chính Jerusalem, như vậy là họ nhớ về Jerusalem và họ cảm thấy rất là buồn. So verse 4 to 6, how can we sing the songs of the Lord while in a foreign land? If I forget you, Jerusalem, may my right hand forget its skill. I mean, like I say, it shows that like how they love the Jerusalem and how they, want to go back to Jerusalem. And may my tongue cling to the roof of my mouth if I don't remember you, right? So that there's they cannot even imagine that like they can forget the Jerusalem. Okay. Và cũng trong Thi Thiên 137 từ câu 4 đến câu 6 có nói rằng làm sao chúng tôi có thể hát lên bài ca của Chúa ở trên đất ngoại quốc. Hỡi Jerusalem, nếu ta quên ngươi, nguyện tay phải ta quên tài năng nó đi. Tức là đang muốn nói đến họ yêu mến Jerusalem như thế nào và họ buồn về Jerusalem như thế nào. Nguyện lưỡi ta mắc tướng nơi vào miệng nếu ta không nhớ đến Jerusalem, không đặt Jerusalem làm niềm vui tuyệt đỉnh của ta. Tức là họ không thể nào quên được Jerusalem. So they missed Jerusalem or Judah so much. So I thought like their life is very miserable, just like I say, life of slaves. Like, I thought of that. Và khi mà đọc những câu kinh thánh này thì tôi nghĩ là họ nhớ quê hương của mình da diết đến như thế nào, và tôi cũng nghĩ là như vậy họ chắc hẳn là họ đang phải sống một cái cuộc sống rất là khó khăn, rất là gọi là bi thảm, giống như là trở nên họ phải sống như những nô lệ vậy. But when I read the book of Jeremiah, actually I found a very interesting passage. It's just like Jeremiah chapter 29. Nhưng khi tôi đọc kinh thánh sách Jeremy thì tôi tìm thấy một phân đoạn kinh thánh rất là thú vị, và đó là trong Jeremy đoạn 29. So this is the verse 1. This is the text of the letter that the prophet Jeremiah sent from Jerusalem to the surviving elders among the exiles. So this is the personal letter from the Jeremiah
to the elders in the elders of the exile in Babylon. Đây là lời trong bức thư tiên tri Jeremy gửi từ Jerusalem đến các cháu còn sống sót giữa những người lưu đày. Như vậy thì đây là một cái phần cái bức thư cá nhân mà tiên tri Jeremy đã viết cho những người trưởng lão ở tại cái khi mà bị lưu đày ở tại Babylon. In the verse 4 to 7, this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon. That basically God says, build houses and settle down. Plant gardens and eat what they produced. Marry and have sons and daughters. Find wives of your sons and give your daughters in marriage, so that they too may have sons and daughters. Increase in number there, do not decrease. Also seek the peace and the prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prosper, you too will prosper. You know, this is not the image of slave. Và trong Jeremy đoạn 29 từ câu 4 đến câu 7 nói rằng: Đứa vạn quân Đức Chúa Trời của Israel phán như tất cả những người ta đã đày từ Jerusalem qua Babylon, hãy xây nhà mà ở, hãy trồng vườn cây mà ăn trái, hãy cưới vợ sinh con cái, hãy dựng vợ gả chồng cho con cái các ngươi, để chúng cũng sinh con cái. Hãy sinh sôi nảy nở tại đấy, đừng giảm dân số. Hãy tìm cầu sự bình an thịnh vượng cho thành phố, nơi ta đẩy các ngươi đến. Hãy vì thành ấy cầu khẩn Chúa, vì sự bình an thịnh vượng của các ngươi tùy thuộc vào sự bình an thịnh vượng của thành ấy. Như vậy thì đây không phải là bức tranh của không phải bức tranh về cuộc sống của nô lệ. So from this verse is what can we learn? Vậy từ những câu kinh thánh này thì chúng ta học được điều gì? It says to build the houses and then settle down. Thì lời Chúa nói là hãy xây nhà và ở. So what is God trying to say to exile? Vậy Chúa đang muốn nói điều gì đối với những người dân bị lưu đày? It says to plant gardens and eat what they produce. I mean, does that fit to the slaves? Chúa cũng nói trồng vườn cây mà ăn trái thì nó không phù hợp với lại cuộc sống của nô lệ hay không? So from these verses, I raise a question like, the exile may not be the slaves. Thì từ những câu kinh thánh này tôi đã đặt ra một câu hỏi là vậy thì có một khả năng đấy là những người bị lưu đày ở tại Babylon họ không phải là những người nô lệ. Well, actually, the many throughout the histories that the captive became the slaves. Especially under Romans, many captive became slaves. That's one of the normal things. But for this, the Babylon captive, it doesn't feel that way. Thực tế thì xuyên suốt lịch sử chúng ta cũng thấy có rất nhiều người khi mà họ bị bắt, nhiều người tù binh khi mà bị bắt giữ thì họ đã trở nên những người nô lệ, và đặc biệt điều đó rất là phổ biến đối với thời kỳ La Mã. Nhưng tuy nhiên ở tại đây qua những câu kinh thánh này thì chúng ta thấy là nó không phải là điều đã xảy ra đối với những người bị bắt đến Babylon. This is the Jeremiah chapter 52 verse 31. This is the same verse with the 2 Kings chapter 25 verse 27. It says, now it came about in the 37th year of the exile. That is about approximately, like I say, 598
minus 37 years. That's about the 561 BC. There's a name of the king, like Jehoiakim, the king of Judah, in the 12th month on the 25th of the month, that Merodach, the king of Babylon, in the first year of his reign, showed the favor to Jehoiakim, the king of Judah, and they brought him out of prison. Okay, so the Babylon king released Jehoiakim from the prison. Và trong sách Jeremy đoạn 52 câu số 31 và một địa chỉ tương tự đấy là sách Hai Vua đoạn 25 câu số 27 có nói rằng bây giờ đến năm thứ 37 thời kỳ lưu đày, tức là vào khoảng năm 598 hoặc là 597 trước công nguyên, trừ đi 37 năm, thì nó sẽ là vào giai đoạn khoảng năm 61 nguyên. Jehoiakim vua Juda vào tháng thứ 12 ngày 25, Evin Merodach vua Babylon năm đầu trị vì ra lệnh ân xá cho Jehoiakim cựu hoàng Juda và thả ông ra khỏi ngục. Như vậy thì chúng ta thấy là vua Babylon đã thả vua Juda ra khỏi ngục. So this Babylon king, the Merodach, is a successor of the Nebuchadnezzar, and he became a king about the 562 BC. So just a year after he became king, he released the Jehoiakim from the prison. Và ở trong cái bảng bên dưới này chúng ta thấy là Evin Merodach chính là hậu tự của Nebuchadnezzar, và ngay khi ông trị vì từ năm 562, vậy thì ngay sau khi mà ông lên ngôi thì ông đã ra lệnh thả người Do Thái ra khỏi ngục. And let's continue the Jeremiah chapter 52, verse 32 to 34. Then he spoke kindly to him and set his throne above the thrones of all of the kings who were with him in Babylon. So Jehoiakim changed his prison clothes and had his meal in the king's presence regularly all the days of his life. For his allowance, a regular allowance was given him by the king of Babylon, a daily portion all the days of his life until the day of his death. Và chúng ta sẽ tiếp tục với sách Jeremy chương 52 từ câu 32 đến câu 34. Ở đây còn nói rằng vua nói năng từ tốn với Jehoiakim và đặt ông ngồi cao hơn các cựu hoàng khác cũng đang bị lưu đày tại Babylon. Jehoiakim thay bỏ áo tù và thường xuyên đồng bàn với vua trong suốt những ngày còn lại trong đời mình. Vua Babylon ra lệnh cung cấp lương thực đều đặn cho Jehoiakim theo nhu cầu từng ngày suốt những ngày còn lại của đời ông cho đến khi ông qua đời. The Bible says that the Babylon king actually gives all the food to the captive the kings, you know, like not just from the Judah but from other area of the Babylon. And so is that reliable? Và như vậy thì lời Chúa nói rằng vua Babylon đã cung cấp thức ăn cho những cái cựu hoàng bị lưu đày ở tại đây, không chỉ là cho vua hoàng của Juda mà còn cho cựu hoàng của các cái khu vực khác, các cái nước khác cũng đang bị bắt lưu đày ở tại đây. Vậy thì điều này có ta phải tin nổi không? So this is called the Cuneiform Tablets. There are about 300 discovered near the Eastern Gate, that is the palace in the Babylon. It dates about the 595 to 570 BC. Đây là một cái hình ảnh của một cái bảng chữ tượng hình, và họ đã tìm thấy khoảng 300 cái bảng chữ như thế này ở tại khu Eastern Gate ở tại Babylon, và nó có niên đại vào 595 và 570 trước công nguyên.
And then they contain the list of the food items such as like a barley and oil given to the captives and then craftsmen. So not just the kings, other skilled the captive, there were the food were given to them. Và những bảng đá này thì có khắc danh sách các thực phẩm, ví dụ như là đại mạch hoặc là dầu đã được trả cho các tù nhân và các thợ thủ công. Như vậy thì không phải là đồ ăn chỉ được cung cấp cho những cái vị cựu hoàng, mà đối với những người tù nhân mà họ có kỹ năng và họ là những người thợ thủ công chuyên nghiệp thì họ cũng được trả cái khẩu phần như thế. And then it also described the where they came from. So there was like Egypt, the Philistine, Phoenicia, and then Asia Minor, and then Judah. So it is all the sort of the Middle East to the Egypt. Và ở trong cái tài liệu này thì cũng có nói về nguồn gốc của những cái dân bị lưu đày ở tại đây, đến từ rất là nhiều khu vực khác nhau: Ai Cập, Philistia, Phoenicia, khu vực Tiểu Á, Juda. Như vậy và một vài khu vực khác nữa thì nó bao gồm toàn bộ những khu vực Trung Đông và cho đến Ai Cập. And the one of the interesting name is called the Yakin, but that's the name of the king of the land of the Yahud. Yahud is most likely Judah. So this is the name of the king of Judah. And then it comes with the 5 other royal princes. Và có một cái tên thú vị nhất đấy là Yakin, vua của đất Yahud. Cái Yahud này cũng được nói đến chính là đất Juda. Vậy thì có sự tên của Yakin cùng với lại vị hoàng tử Vương Thất nữa. And then scholars believe that this Yakin is probably the Jehoiakim. Và các học giả thì tin rằng Yakin chính là cái tên viết tắt của Jehoiakim. And the one document which has the name of the Jehoiakim is about 592 BC. Và có một tài liệu đã có tên của Jehoiakim xuất hiện, đấy là có niên đại vào năm 592 trước công. In the name of the Jehoiakim in the Bible actually described in other ways. The first chronicle, according to the first chronicle, chapter 3, it says the Jeconiah, and then there's the Jeremiah says it's a Cuneiform. So although it's the same person, they use a sort of different name, like a Jehoiakim, Jeconiah, or Cuneiform, but it's all the same person. Và ở trong Kinh Thánh thì chúng ta cũng thấy là có một sách khác cũng đề cập đến Jehoiakim, nhưng mà bằng một tên gọi khác, đấy là Jeconiah. Và ở trong sách Jeremy thì có đề cập đến Jehoiakim bằng một cái tên là Cuneiform. Như vậy thì ở trong ngay trong chính Kinh Thánh chúng ta thấy là cùng một người, nhưng mà có nhiều cái cách gọi hoặc là nhiều cái tên gọi khác nhau về một người đó. So anyway, this shows the life of the king or the very highly skilled, the skilled people, or the, like I say, government officers. They may give them like a very good food. Như vậy thì chúng ta cũng thấy cái bức tranh về cuộc sống của những người thuộc về hoàng gia hoặc là những người thợ thủ công rất là lành nghề, thì họ được chính quyền Babylon này đối xử tốt và được cung cấp đồ ăn, cung cấp lương thực tốt. But the question is, what about the normal people, like a normal people's life? Vậy câu hỏi khác là thế còn sống của những người dân bình thường thì sao? So there's the city called the Nipper. This is where the exile actually went into. So near the Nipper, there's about 700 texts were discovered in late 1800s. Có một cái tài liệu đã được khai quật, có những tài liệu ghi chép đã được khai quật ở tại khu vực Nipper
vào cuối những năm 1800 có ghi chép lại cuộc sống của những người dân bình thường. So this 700, like out of this 700 texts, there are like the activities of the one businessman family. The name is Murasu. Và trong số khoảng gần 700 tài liệu được khai quật này thì đều ghi chép về những cái hoạt động của một gia đình thương gia có tên gọi là Murasu. So apparently this family worked on the sort of the agriculture, so that they probably barley and then dates. So this is the record about the, like how they make money out of it. Và những tài liệu này thì có ghi chép về có khả năng là các thành viên ở trong gia đình này đã họ đã buôn bán và buôn bán đại mạch và trà là, và từ đó thì họ kiếm được thu nhập. Các cái tài liệu 700 cái tài liệu khai quật này thì đều nói về những cái thương vụ của gia đình. So this is kind of like a business contract, and then there are, the owner is the Jewish person, and there's a witness on this contract, and apparently that witness is like another Jewish person. Vậy thì những cái bản khế ước, cái hợp đồng giao này thì đều ghi chép về hoạt động của một gia đình người Do Thái, và trong đó thì cũng có sự xuất hiện của những nhân chứng, và các nhân chứng này cũng là những người Do Thái. So usually the witness also belongs to the like the same social status. So there is the businessman, the witness, all Jewish people. They, you know, their social status probably kind of similar. Và thông thường thì những nhân chứng này họ cũng thuộc về cùng một cái tầng lớp, giống như là cái người chủ doanh nghiệp kia. So it shows that there are like a successful businessmen there at the time. Như vậy thì những này chúng ta thấy là có những người doanh nhân thành công ở tại khu vực Babylon thời bấy giờ là người Do Thái. But the problem is the time period. This document covers like about 450 to 400 BC. So this is way after the exile, like a return, you know. So it doesn't really show the time of the exile. Nhưng tuy nhiên có một vấn đề, đấy là cái thời gian mà họ xác định được của những cái tài liệu này, đấy là từ năm 454 cho đến năm 404 trước công nguyên. Như vậy thì nó đã là một cái khoảng thời gian rất là dài sau khi mà sau cái cuộc lưu đày của người Do Thái ở tại Babylon. And in 2014, there's another book came out. Actually, it shows the life of the Jewish people in the Babylonian exile. Và vào năm 2014 thì đã có một tài liệu khác xuất hiện. Tài liệu này cũng cho biết về cuộc sống của những người Do Thái bị lưu đày ở tại Babylon. So this is about 103 Babylonian tablets written in the place called the Al-Yahudu. Yahudu means like a Judah town. The Al means town. Yahudu is a Judah. So the meaning is about the Judah town. And then the time period is about the 570 to the 470. So it included the exile period. Và tài liệu này bao gồm 103 bảng đá Babylon được viết ở một nơi gọi là Al-Yahudu, có nghĩa là Al là thành, Yahudu là thành, là người Juda. Vậy thì Al-Yahudu đấy là cái thành Juda, và cái thời gian mà nó ghi chép lại thì có niên đại từ năm 572 cho đến 477 trước công nguyên. Vậy nó đã bao gồm cả cái thời gian mà người Do Thái đã bị lưu đày ở tại Babylon. So remember that the Nippur is the city where the exile actually exported, and then around the Nippur is a town called the Ar-Yahud, Judah town. That's where the Jewish people settled. Và chúng ta nhớ rằng cái thành Nippur là cái thành mà khi mà người Do Thái bị lưu đày thì họ đã sinh sống ở, họ đã bị lưu đày đến cái khu vực này. Và vậy thì cái thành Juda là một cái thành ở cái khu vực rất là gần khu vực Nippur này. Nó là cái địa điểm mà người Do Thái bị lưu đày ở tại Babylon.
And then we believe that there was a river through this town. It's called the Kibar. Remember the Ezkiel? You know, it described the river of the Kibar. Và trong cái này thì chúng ta thấy là có một cái con sông chạy qua Nepal và họ tin là đấy là con sông Keba. Con sông này cũng được ghi chép lại ở trong sách Ezechien. So this is the person on the documents. He is the main person on the documents. And then from his parents and then his children, we see many named Yah or Yahoo. This is very Jewish type of the name. From this Yah or Yahoo, we can say that this family is a Jewish family. Tài liệu này chủ yếu ghi chép về một gia đình, một cái nhân vật chính ở trong tài liệu này, đấy là cái người mà ở trong cái được bôi vàng ấy. Thì bên trên đấy chính là bố mẹ của ông và bên dưới là 5 người con. Thì như thế chúng ta có thể thấy một cái điểm chính là trong tên của những người này đều xuất hiện Ja hoặc là Jahu. Thì đây là cái họ rất là phổ biến ở tại Do Thái, thì họ dựa vào tên gọi như thế này họ xác định được đây là một gia đình người Do Thái. So basically, these documents shows how they manage the agricultural land, and also how they live daily, from the tax to the rental agreements. So it shows the daily life basically. Và trong tài liệu này thì chủ yếu nói về những công việc cái gia đình này đã làm liên quan đến việc quản lý đất đai, nông nghiệp, hoặc là có ghi chép về cuộc sống của họ, cuộc sống của những người Do Thái bị lưu đày, từ việc trả thuế cho đến những cái hợp đồng thuê mướn. Vậy thì tài liệu này nói về đời sống của những người Do Thái bình thường. So based on this evidence, we can say that actually the exile were not slaves. They leave. I don't say that their life is easy, but their life is hard, difficult. However, they had a certain freedom to leave and do business, Vậy thì dựa trên những tài liệu này thì chúng ta có thể kết luận rằng những người Do Thái bị lưu đày không phải làm nô lệ. Tôi cũng không có ý muốn nói là đời sống của họ cũng được dễ dàng hoặc là không phải, hoặc là họ rất là khó khăn khổ cực, nhưng mà chúng ta chỉ thấy là họ có những sự tự do nhất định để họ có thể làm những công việc kinh doanh của mình. So actually that fits very well what God says through the Jeremiah, build a house, settle down, be prosper, pray for the Babylon, because if Babylon gets prosper, you will prosper too. Nhưng mà có thể là cuộc sống của họ cũng khá thoải mái, bởi vì theo như điều mà Chúa đã phán họ là hãy xây nhà mà ở, trồng vườn cây mà ăn, cưới vợ sinh con, rồi dựng vợ gả chồng cho con cái, rồi cầu sự bình an thịnh vượng cho thành phố, bởi vì là sự thịnh vượng của họ sẽ tùy thuộc vào sự thịnh vượng của thành phố. I think that there is a reason why God said to the exile. Thế cũng có lý do mà Chúa phán với những người bị lưu đày. So we're going to talk about that after the break. So we're going to have maybe like a 10-minute break. Và chúng ta sẽ nói về điều đó sau khi chúng ta nghỉ giải lao. Giờ chúng ta sẽ có thời gian giải lao 10 phút ạ. Okay. Right, but just think about like what God's expect from the exile. Like, why did He say be prosper? Okay, so we're going to continue on that, but I want you to think about that. Và tôi cũng muốn anh chị em ăn nghỉ giải lao thì có thể suy nghĩ đến là vì sao Chúa lại phán với lại dân bị lưu đày là hãy thịnh vượng. Thì chúng ta có thể vừa giải lao vừa suy nghĩ về điều đó. Sorry, Professor O. Yeah.
Yes. What happened to you? You cannot look directly at the screen. I cannot hear it in the beginning. Oh, because I have 3 screens in front of me. Okay. I have a PowerPoint screen, and Yes. I have you know, the all the faces on the left, and the PowerPoint is on the right. You know, all others in the middle. So I have to just keep, you know, look left and right. Yes. Luckily, that's not something related to health problems. No. Yes. I just want to ask something. Yes. I am wondering, why do we have to deep diving into about the life of Israel when they are in exile? It means, like, what is the purpose for the class today? And Right. yeah, Yeah, I mean, it will be covered later, actually, but okay. the one thing is actually the discussion will lead to the synagogue. Okay. Yeah. When you understand the first century Jewish people, Yep. there are 2 things: the temple and the synagogue is very important. Yeah. Okay, without understanding both the system, I believe that it's very hard to understand the New Testament itself. But to understand the synagogue, actually, we have to go back to the exile, because I believe that the synagogue starts from there. Yeah. I Yeah, so also that's I also can relate what you say, because I uh-huh. can feel like the Church of God being established when at the New Testament, the Church of God is established when people of God under the pressure, and they scatter into many other cities, and they establish the church. So I can understand your logical. Right. I mean, Yeah. so I'm gonna unfold one at a time. Okay, so there are you know, several things we need to consider, but Yeah. that is a lot of information. So I'm trying to uncover one at a time, like one layer, just like the peeling the onion, like you know, one Yeah. layer and another layer and another layer, like that. Yeah, see, I get you. I Okay. get you. Thank you. All right. All right, let's start. I'm gonna speed up a little bit. Yep. Chúng ta sẽ quay trở lại nhé, và tôi sẽ đi nhanh hơn ạ. All right, now let's talk about the king Cyrus. This is the Persian now. Yeah. Bây giờ chúng ta hãy cùng nói về vua Cyrus. So the left figure shows the Cyrus, the statue of the Cyrus here, and then the right side shows the name and title. I am Cyrus the king, Achaemenid. There's 3 different languages. Trong hình ảnh này thì chúng ta thấy là cái hình ảnh ở bên tay trái chính là hình ảnh
khắc họa chân dung của Cyrus, và bên phải là một cái bảng đá có khắc dòng chữ ta là Cyrus, ta là vua Cyrus dòng dõi Achaemenid bằng 3 ngôn ngữ khác nhau. So in 539 BC, he took the Babylon. He captured the Babylon. Vào năm 539 trước công nguyên thì ông đã chiếm Babylon. This is the Ezra chapter 1. Ezra says that here does say that Cyrus, the king of Persia, and basically say, go up and rebuild the house of the Lord, which is in Jerusalem. Và ở trong Kinh Thánh sách Ezra chương 1 có nói rằng Cyrus vua Ba Tư tuyên cáo, và về căn bản thì nội dung ở trong đoạn Kinh Thánh này đấy là nói với dân Juda là hãy đứng dậy, hãy đi lên và hãy chuẩn bị đi về Jerusalem để xây đền thờ Chúa Trời. So the second chronicle also says that does say Cyrus, the king of Persia, he has appointed, he means the God, has appointed me, the Cyrus, to build him a house in Jerusalem. Và ở trong sách Sử ký 2 có nói rằng cũng đề cập đến vua Cyrus nước tuyên bố như vậy: Ngài chính là Chúa, Ngài đã lập ta để xây cho Ngài một đền thờ tại Jerusalem. So the Bible says that the Cyrus, the king of Persia, ordered to rebuild the temple in Jerusalem. Thì Kinh Thánh muốn nói rằng một vị vua của Ba Tư đã tuyên bố ông cần phải xây lại đền thờ của Chúa ở tại Jerusalem. And this is the historical document. It's called the Cyrus Cylinder. And in this cylinder, it says, I am Cyrus, the king of the universe. He said, I returned people to their land and made provisions to rebuild temples. Và đây là một cái hình ảnh về tức là cái lời tuyên bố của Cyrus, đấy là ta là Cyrus, vua của cả vũ trụ, và ở đây cũng có nói đến việc ông được thúc giục để xây đền thờ cho Chúa. So from the Persian record, it doesn't say that Jerusalem, but from the biblical perspective, right? From the Jewish perspective, the God runs the whole history, right? So the whatever King Cyrus does, the behind there is God. That's why the Bible says that the God says to Cyrus, order Cyrus to rebuild the temple in Jerusalem. Ở trong lịch sử Ba Tư thì chúng ta không thể đề cập đến Jerusalem, nhưng tuy nhiên thì thông qua góc nhìn về Kinh Thánh, chúng ta thấy là mọi điều mà Cyrus làm thì đều có sự dẫn dắt của Chúa ở đằng sau đó, và vậy nên là rằng chính Chúa đã phán với lại Cyrus là phải quay trở về để xây dựng đền thờ cho Chúa ở Jerusalem. Yeah. So the people came back from Babylon to Jerusalem. Maybe there's 3 different times. The first one is Zerubbabel, the second Ezra, and then the Nehemiah. Like the second and third is by the Ezra and Nehemiah. Và đây là hành trình mà dân Do Thái đã đi từ Babylon về Jerusalem, và có lẽ đã trải qua 3 thời kỳ. Thứ nhất là trải qua thời kỳ Zerubbabel, thời kỳ thứ hai là Ezra và Nehemi, và thời kỳ thứ hai và 3 là Ezra và Nehemi. So the question is like, how many percentage of the people came back to Jerusalem from Babylon? Và có một câu hỏi đấy là vậy có bao nhiêu phần trăm số người từ Babylon đã quay trở về Jerusalem? We don't know exact number, but we can estimate like what percentage. Chúng ta cũng không biết rõ được cái con số cụ thể, nhưng mà chúng ta có thể phỏng đoán được con số phần trăm. Any suggestion? Có ai có con số gợi ý nào không ạ? I guess book Ezra and book Nehemiah wrote about the number.
But they also only count for the males as you spoken. Tức là trong sách Ezra và Nehemi có đề cập đến con số, nhưng mà khác cũng chỉ là số liệu về người. Mình hỏi tình chỉ. So we don't know exactly how many percentage, because we don't know the total population, right? The total Jewish population in Babylon, but the scholar think that only maybe 5%, less than 10% came back to Jerusalem. Thực ra tôi cũng không biết được chính xác phần trăm là bao nhiêu, bởi vì là chúng ta cũng không có cái số liệu thống kê cụ thể về số người đã bị đi đầy ở tại Babylon. Nhưng tuy nhiên các học giả tin rằng chỉ có khoảng 5% những người bị đi đầy ở tại Babylon đã quay trở về Jerusalem. So the majority of the exile actually left. They just stay in Babylon instead of coming back to Jerusalem. Vậy phần lớn những người bị lưu đày họ đã lựa chọn ở lại Babylon thay vì quay trở về Jerusalem. So the Zerubbabel, the first returnee, actually built the temple, and then the Ezra actually taught the Torah, and then the Nehemiah built the city wall. Và chúng ta có thể thấy trong Kinh Thánh đấy là Zerubbabel đã bắt đầu xây dựng đền thờ, xây dựng lại đền thờ. Ezra là người đã giảng dạy về ngũ kinh, và Nehemi thì đã xây cái tường thành xung quanh khu vực đền thờ. Right. At the beginning of the lecture, I said that although the most like a powerful group of the people went into the exile, a lot of people left in Jerusalem. Và ban đầu tôi còn nói là khi mà trước khi xảy ra chiến tranh và tại Babylon thì đã có nhiều người Jerusalem, họ cũng vẫn. So the question is like those who left in Jerusalem, do they offer offering or not? Và do they có offer câu hỏi đấy sacrifice to the God? Có câu hỏi đấy là còn ở lại Jerusalem họ có dâng tế lễ cho Chúa hay không? You know, all the temple was destroyed. Still, there is a temple, right? Even though destroyed, still there is a Jerusalem temple there. Để chúng ta biết là mặc dù đền thờ đã bị phá hủy rồi, nhưng mà vẫn còn, đó vẫn là cái đền thờ. So actually, the Ezekiel mentioned about this. There's the Ezekiel chapter 44, verse 15. It says, "But the Levitical priests, the sons of Zadok, who kept the charge over my sanctuary." Okay, so God says that there is the sons of Zadok should take charge of temple. Although destroyed, there is a priest. Và trong sách Ezechiel có nói rằng nên các thầy tế lễ Lê-vi, con cháu Sa-đốc là những người đã đảm trách phục vụ nơi thánh tang. Vậy thì mặc dù là đền thờ bị phá hủy nhưng mà vẫn còn con cháu của Sa-đốc là những người tiếp tục phục vụ Chúa. Amen. So during the exiles, the one family from the Zadok performed the priesthood duty in Jerusalem, and then we have a record. It's all the way down to almost like the first century BC. Vậy thì trong khi bị lưu đày thì chỉ có duy nhất một gia đình là con cháu của Sa-đốc đã thực hiện đầy đủ những chức năng của thầy tế lễ. Và đây chúng ta thấy là có những tài liệu ghi chép đầy đủ về
những các công việc và những người phụ trách như thế cho đến cái giai đoạn thế kỷ thứ nhất trước công nguyên. Based on the record, the sons of Zadok was a high priest until like approximately 180 BC, just before the Hasmonean kingdom started. Và ở đây thì các công việc của con cháu, tức là thầy tế lễ của con cháu Sa Đốc thì đã diễn ra cho đến tận những năm 181 trước công nguyên, cho đến thời kỳ trước khi đế chế Hasmonean bắt đầu. Remember that the Zadok is the legitimate the priest line. However, it ends just before the Hasmonean kingdom, and then this is when the Sadducees actually came up. You know, so when you understand the Sadducees, you should understand this the priest line also. Và mặc dù là chỉ có một gia đình con cháu của Sa Đốc đã duy trì công việc của thầy tế lễ, nhưng mà ở đây chúng ta thấy là họ vẫn làm công việc đó cho đến thời kỳ của đế chế Hasmonean, và cho đến trước cái thời kỳ này, sau khi thời kỳ này thì chúng ta thấy bắt đầu xuất hiện cái dòng Sadducee. Như vậy thì khi mà chúng ta hiểu về người Sadducee thì chúng ta sẽ hiểu về người tức là cũng công việc của thầy tế lễ. All right, so let's look at the Ezra chapter 7 verse 25 to 26. It says, you, Ezra, according to the wisdom of your God, which is in your hand, appoint magistrates and judges that they may judge all the people. So basically, Ezra appointed the government officials. Trong sách Ezra đoạn 7 câu số 25-26 có nói rằng: còn ngươi Ezra, theo sự khôn ngoan Đức Chúa Trời ban cho ngươi, hãy chỉ định thẩm phán và viên chức. Vậy thì Ezra là người đã chọn lựa ra những người viên chức ở trong nhà nước, những công nhân viên chức hoạt động trong chính quyền. And also Ezra is responsible to teach the laws of your God. Và Ezra là người chịu trách nhiệm dạy dỗ luật lệ của Đức Chúa Trời. But we often think that Ezra only teaches the laws of the God, but actually Bible says whoever will not observe the laws of your God and the law of the king. You know, Ezra was not just taught the Torah, but whatever Ezra said, you know, according to the king, he has the authority, you know, as a sort of the judge. Và chúng ta thường nghĩ là Ezra là người chịu trách nhiệm dạy dỗ về luật lệ của Đức Chúa Trời thôi. Nhưng ở trong câu 26 có nói rằng có ai bất tuân luật Đức Chúa Trời và luật vua. Như vậy thì Chúa cũng đề cập đến Ezra, thì ngoài việc Ezra dạy dỗ về ngũ kinh thì Ezra cũng có dạy những cái điều mà ông ấy nói theo ý muốn của Chúa và nó trở thành luật của vua. So it says that whoever would not observe the law of your God and the law of the king, let judgment be executed upon him strictly, whether for death or for banishment or for confiscation of goods or for imprisonment. Basically, if you don't follow Ezra's whatever, you know, instructions or command, you know, they can't get you know, even death or in prison, you know, they can get executed. Và câu 26 nói rằng có ai bất tuân luật Đức Chúa Trời và luật vua phải xử trị nghiêm khắc bằng án tử hình, nhục hình, tịch biên tài sản hoặc giam cầm. Như vậy thì bất kể những ai không làm theo những sự hướng dẫn hoặc là luật lệ của Ezra thì thậm chí phải đối diện với cái chết hoặc là bị xử tử. So in Ezra chapter 9 and 10, there are story of you know, abandon the 14 wives and children. I know all of you know the story, right? Yeah. Ezra chương 9 và 10 chúng ta thấy có nói đến câu chuyện về vì sao những người Israel phải bỏ
vợ và con cái là dân ngoại quốc. Chúng ta đều biết chuyện này đúng không ạ? So Ezra noticed that many of the people who left in Jerusalem, actually they married to the foreign woman, and then they had a child between them. Và hầu hết tất cả những người mà họ bị lưu đày, họ rời khỏi Jerusalem thì họ đều gặp gỡ những người phụ nữ ngoại quốc và họ có con với những người phụ nữ ngoại quốc. And then Ezra ordered just let them go out of Israel, basically, right? Và Israel đã ra lệnh cho những người đó phải rời khỏi Israel. Remember, the Ezra's order is just, has the king's authority, right? If they don't follow the Ezra's order, they can get punished. Và chúng ta nhớ rằng cái mệnh lệnh của Ezra là có thẩm quyền của vua, và nếu như mà họ không tuân lệnh thì họ sẽ bị họ sẽ bị hình phạt. But I have a question. Why just 14 wife? What happened to the 14 husband? Và tôi có một câu hỏi là tại sao chỉ là những người vợ ngoại quốc thôi, nếu mà còn những người chồng ngoại quốc thì sao? I want to hear the woman's opinion for this. Tôi muốn nghe quan điểm của những người nữ trong lớp học của chúng ta về điều này ạ. I mean, how should we understand this? I mean, if there's no justice. Is there justice? Ý tôi là chúng ta nên hiểu điều này như thế nào thôi, vì chúng ta sẽ không xét ở khía cạnh là liệu công bằng hay là bất công. I have no idea, but I think the women should not, and the women in that time also follow the rule: no foreign husband, and they have to abandon their foreign husband. Maybe they are not mentioned. Well, actually, that never happened. So only abandoned wife. They never abandoned husband. Oh, I mean, that they never abandoned the 14 husband. oh, I just knew that. See, to me, this is like a really like a, unfair. Đối với tôi thì điều này rất là bất công. Hey, let's hear the guys, the men's opinion on this. How do they think? Vậy chúng ta hãy nghe quan điểm của những người nam trong lớp học ạ, về các anh em nghĩ như thế nào về điều này. Tôi nghĩ là Theo tôi đồng ý với giáo sư rất là I agree with professor's opinion. Tôi nghĩ là cái thời đó họ không, nói chung là người nữ thì giống như là không được liệt vào trong cái dân số, cho nên thành thử ra là chủ yếu là người nam, hướng đến người nam, còn người nữ hầu như là nhưng mà không có được coi trọng nhiều, cho nên thành thử ra cái người chồng của những người nữ Israel thì cũng không quan trọng lắm, không có kể trong với dân số của dân Israel. I think that the women at that time they were not counted in the population, so maybe they were not respected a lot, and so the husband of these women might be not as important to be counted to the instruction of the king's order.
Okay, I mean, Cũng yeah, có I thể mean, woman has no voice, that's for sure. cũng có thể But the husband then can protect the wife, isn't it? Có một điều là có thể những người nữ thì họ không có không thể bày tỏ được quan điểm của mình, nhưng mà những người nam thì lẽ ra họ phải bảo vệ được những người vợ của mình chứ. Mời chú Joseph ạ. Dạ. Có thể là những người nam, những người nữ họ lấy chồng ngoài họ sẽ không trở về nữa. Maybe the women who married the foreign husbands, they did not come back. Cũng có thể là những người chồng ngoại chấp nhận lấy vợ Do Thái thì họ về Jerusalem thì họ đầu phục theo luật của Do Thái. Another option is that the foreign husband, when they married the Jewish women, they will come back to Jerusalem and they became the Jewish. Well, actually, we don't know the exact reason because we cannot find any record. You know, what's the reason behind this? Thực tế thì chúng ta cũng không biết được lý do cụ thể vì sao, bởi vì không tìm được cái tài liệu ghi chép nào về lý do chính xác. But we believe that the very important tradition starts from here. Nhưng mà chúng ta có thể tin rằng có một cái truyền thống rất quan trọng đã bắt đầu từ đây. So when you judge whether this person is a Jewish or not, they consider whether their mother is Jewish or not the father. Đó là để mà xác định một người này có phải là người Do Thái hay không thì họ xác định dựa trên người mẹ, liệu mẹ có phải là người Do Thái hay không, chứ không phải là xác định dựa trên người cha. Remember that Timothy was the mother was the Jewish and then father was a Greek. Paul says that Timothy is Jewish. That's based on the tradition. Chúng ta có thể nhớ đến trường hợp của Timothy. Mẹ của Timothy là người Do Thái, còn cha của Timothy là người Hy Lạp. Nhưng Phaolô đã tính Timothy là người Do Thái. There are many different explanations. Like, you know, that's a kind of guess. Why Ezra made this order? One of the favorite interpretation is that the mother influenced most to the child, not the father. Và thực ra thì nó cũng là một cách hiểu thôi. Ngoài ra thì còn có nhiều cách mà mọi người cũng có thể lựa chọn để hiểu chỗ này. Tuy nhiên thì nó giúp chúng ta có một cái hiểu được cái quan điểm về thời bấy giờ, đấy là cái sự ảnh hưởng của người mẹ đến con rất là lớn. Right. The Nehemiah built the city wall. Và Nehemi là người đã xây dựng tường thành. In the archaeology, sort of discovered the city wall built by the Nehemiah. So this is the city wall of the Jerusalem. And then this blue area is where the Jeremiah built. And then on the picture, on the top portion is where the Nehemiah built. Và khảo cổ học thì đã có khai quật được tức là những cái bằng chứng về khu vực tường thành mà Nehemi đã xây dựng. Chúng ta có thể thấy những cái phần màu xanh, đấy chính là cái phần tường thành Jerusalem mà Nehemi đã xây dựng. Trong cái hình ảnh ở bên tay trái thì chúng ta nhìn thấy nó là cái góc nhìn cận cảnh, cái phần còn lại, cái phần bên trên bức tường thành đã được Nehemi xây dựng. So when Nehemiah built this city wall, actually the two neighbor, the governor opposed. One is Sanballat, which is the governor of Samaria, and then the other person is Tobiah, governor of the Ammon. Và khi Nehemi xây dựng tường thành thì đã bị phản đối bởi hai người tổng trấn. Thứ nhất là Sanballat là tổng trấn Seminary và thứ hai là Tobiah là tổng trấn Ammon. Initially, they say they offer
they can help, right? But the Nehemiah rejected their offer. What was the reason? Thực tế thì ban đầu những người này họ đề nghị là họ sẽ giúp đỡ, nhưng mà Nehemi đã từ chối sự giúp đỡ của họ. Vậy thì lý do là gì? Why Nehemiah rejected their help? Vì sao Nehemi lại từ chối sự giúp đỡ của họ? You know, the Tobiah is actually the Jewish origin, okay? I don't know how he became the governor of the Ammon, but he is a Jewish origin. Và chúng ta cũng biết Tobiah là người Do Thái, tức là nguồn gốc của ông là người Do Thái. Tôi cũng không biết lý do gì mà ông lại trở thành tổng trấn của Ammon, nhưng mà vốn dĩ ông là người Do Thái. Tôi nghĩ là thực ra thì lúc này Nehemi cần nhiều nguồn lực để giúp đỡ, nhưng mà có những cái đối tượng có thể là không trung thành, cho nên ông không lựa chọn. I think at that time Nehemiah might need a lot of resources to help him, but might be these people they were not the faithful men, so Nehemiah did not choose their help. Yeah, the Sanballat think that he is the brothers, you know, the Jewish brothers, okay? But from the Judah, the Samaria is not a brothers. Why is that? Đối với người Do Thái thì có thể Tobiah vẫn là một người anh em, bởi vì đều là người Do Thái, nhưng mà Sanballat sẽ không phải là một người anh em vì ông là người Samari. Vì sao lại như thế? You know that the Samaria is part of the Israel before. Chúng ta cũng biết Samari cũng trước đây cũng đã từng là một phần của Jerusalem. I think Nehemiah, he is a godly leader, and he does not want to compromise any traditions from related Tobiah or Sanballat. He just want to restructure the temple accordingly into the way that God and himself made a plan. Yeah. Yeah, I mean, sure. But remember, the northern Israel was destroyed by the Assyria. Yeah. Cái ý kiến của chị là có thể do Nehemi không muốn thỏa hiệp, không muốn liên hệ với những người Sanballat hay là Tobiah, vì ông cũng muốn làm theo kế hoạch của Chúa đã hướng dẫn ông. Giáo sư cũng có nói là nó có thể là một lý do. Chúng ta biết phần lớn phía bắc của Israel đã bị Syria phá hủy. Yeah. So it is related to that. We'll come back to that point later. Ta sẽ quay trở lại cái phần này sau ạ. So at that time, the Persia was divided in many, like I say, states or province, you know. Chúng ta biết là thời kỳ này thì Ba Tư đã phân chia đế quốc của mình thành giống như là các tỉnh hoặc các bang khác nhau. And then the Palestine area is it's called the Eber Nari. That means beyond the river. It's just far from the central Persia. Okay. Và khu vực Palestine thời đó được gọi là Eber Nari, có nghĩa là bên trên dòng sông, và cái khu vực này nó cách rất là xa khu vực chính của Ba Tư. So the Judah is one area, and then Samaria is another area.
and then the Phoenicia is another area. The Samaria is supposed to be the name of the city before, but later it became the region, not the city itself. Okay, the Samaria becomes a region. Ở tại cái khu vực này thì chúng ta thấy là người Juda ở tại một phần của khu vực này, người Samari một phần và người Phoenicia một phần. Và Samari trước đây được biết đến là người Syria, sau này Samari không phải là một thành nữa mà trở nên là một khu vực luôn. So let's talk about the Samaritans. Chúng ta hãy nói về người Samari. So what happened is when they exiled, basically they take the people and then put them in the several places in the Assyria area. Và trong cái thời kỳ bị lưu đày thì người Do Thái đã bị đưa đến nhiều nơi khác nhau và có cả đến khu vực của Syria. And then the king of Assyria brought men from Babylon and then from Kuta, the north here, and then from Ava, and then from Hamath, and then so basically he take the many people from the Assyria and then settled them into the cities of the Samaria. You know, after the conquest, the northern Israel becomes a region called the Samaria. Yeah. Trong kinh thánh của nó, vua Assyria bắt dân từ Babylon, Cutha, Ava, Hamath và Sepharvaim, tức là có nhiều khu, tức là những vua Assyria đã bắt nhiều người ở tại khu vực miền Bắc và đưa họ đến định cư trong các thành của Seminary. Như vậy thì gần như là miền Bắc của Israel đã trở nên một khu vực là Seminary. So a lot of the foreign people came into the northern Israel area and then they got married to each other. So it's not pure anymore. They're all mixed. Như vậy thì có rất nhiều người ngoại quốc đã đến định cư ở tại khu vực phía Bắc của Israel, và ở tại đây thì họ bắt đầu tức là lấy dân ngoại hoặc là dân ngoại lấy dân Israel, thì họ không còn là gọi là nguyên vẹn nữa, mà dân ở đây họ đã pha trộn với nhau. So the northern Israel people, the Samaritan says, we're brother, but from the Judah perspective, they say, no, you're not our brother. You're not pure enough. So you are foreigners. You see the difference? Yeah. Nên là đối với quan điểm của những người Samari thì họ vẫn thấy là chúng ta, họ nói với người Do Thái là chúng ta vẫn là anh chị em, nhưng mà quan điểm của người Do Thái thì họ thấy là không, anh không phải anh chị em của tôi, anh không có đủ thuần khiết, anh đã bị pha trộn. So we have a record based on the Josephus. Josephus was the first century, the Jewish historian. Sorry, can you repeat? We have a record according to the Josephus. Josephus is the first century Jewish historian. Chúng ta cũng có một cái sự ghi chép từ Josephat là nhà sử học của cái thế kỷ đầu tiên, nhà sử học người Do Thái đầu tiên. So the Josephus said the high priest in Jerusalem, okay, the high priest had a brother named Manasseh, and the brother married a daughter of the Sanballat, the governor of the Samaria. Và theo Josephat thì thầy thượng tế có một người anh trai tên là Manasseh, và người này đã cưới con gái của Sanballat là tổng trấn của Samaria. Remember that Ezra ordered just to abandon the foreign wives before, right? But somehow this the brother of the high priest had the wife who is the daughter of the Sanballat. Và chúng ta cũng biết là vừa nãy chúng ta có đề cập đến là Ezra đã ra lệnh là phải
phải bỏ những người vợ và những người con là dân ngoại. Nhưng mà bằng cách nào đó thì anh trai của người thầy thượng tế này đã cưới con gái của Sanballat, tổng trấn Seminary. So here's in Nehemiah chapter 13, verse 28. It says one of the sons of, so this is the according to the Joseph, this is the Manasseh, was the son-in-law of the Sanballat. So the Nehemiah chased him, Manasseh, from me. Basically, just, you know, I mean, he just kicked the Nehemiah kicked the Manasseh out of the Jerusalem. Và trong Kinh Thánh Nehemi chương 13 câu 28 có nói là một người con của Jojada, tức là ở đây theo như ghi chép của Josephat thì đây chính là Manasseh. Manasseh là con rể của Sanballat, nên là Nehemi đã đuổi người này đi. So the Manasseh was forced to choose between his wife and the high priest, the priesthood. However, Manasseh chose the wife. Và như vậy Manasseh bị bắt phải chọn lựa giữa vợ và trước thời tế lễ, thì Manasseh đã lựa chọn vợ mình. According to the Josephus, the Sanballat actually proposed, the Manasseh that, okay, I will build the temple on the Mount Gymnasium, and you can be a high priest there. And then apparently the Manasseh accept that offer. Và Sanballat có đưa ra một cái cách để giải quyết tình hình này, đấy là ta sẽ xây một cái đền thờ mới ở trên đỉnh Gymnasium, và Manasseh có thể làm tiếp tục cái chức thầy thượng tế của mình ở tại cái đền thờ mới này. Và thực tế thì Manasseh đã đồng ý với cái giải pháp đó. And then this, the temple on the Mount Gerizim was completed by the 328 BC. Và cái đền thờ ở tại đỉnh Gymnasium này đã được hoàn tất vào năm 328 trước công nguyên. So where is the Mount Gerizim? It is right next to the city of Shechem. Okay. Và vị trí của núi Gymnasium ở ngay bên cạnh trũng Sichem. So in this picture, the middle is the city of the Shechem, and then the left side is the Mount Gerizim. On the right side is the Mount Ebal. Và trong bức ảnh này chúng ta thấy là ở ngay bên giữa là trũng Sichem và là thành Sichem. Ở ngọn núi ở bên trái đấy là núi Gymnasium và núi bên phải là núi Ebal. In this picture, you see actually there is the remaining of the Sumerian temple on the left on the Mount Gerizim. Và trong bức ảnh này chúng ta thấy có di tích còn lại của đền thờ của người Seminary ở khu vực bên trái của núi Gymnasium. So this is the archaeological excavations. There are many layers, you know, representing different time period. Và đây là bức ảnh về khai quật khảo cổ của cái đền thờ ở tại Gymnasium, và chúng ta thấy có rất là nhiều những cái lớp khác nhau và nó trải qua các thời gian khác nhau. So if you go to Israel, actually you can meet the Samaritans. They say they identify themselves as a Samaritan. There are about 700 Samaritans, but that was about 10 years. I mean, I don't, maybe about 10 years ago number. So it may be different now. Và đối với người Israel thì họ gọi người Samari là một cái dân riêng biệt, và bức ảnh này, cái số liệu này cách đây khoảng tầm 10 năm thì có khoảng 700 người Samari còn lại. They mainly live in two areas. One is on the West Bank in the Palestine area. I mean, it's called the Nablus, okay? And then another city is it's called the Holon, next to the Tel Aviv. So you can see them in two cities here. Và chủ yếu là họ sống ở hai khu vực, một là ở tại bờ đông, cụ thể là ở tại thành phố Nablus ở Palestine, và một địa điểm khác đấy là ở tại
Holon ở gần khu vực Tel Aviv. But they are different from what the Bible says is Samaritan. Nhưng They're mà different group. nhưng mà họ cũng có sự khác biệt so với những điều ở trong Kinh Thánh có chép về người Samari. According to their tradition, that they say they are descendants of the Jews who were not deported. So they just remain in the northern Israel, but they kept their purity. You know, they don't marry to the foreign people. Và theo truyền thống thì những người Samari coi mình là con cháu của người Do Thái không bị trục xuất khi mà Assyria chinh phục Israel. Có nghĩa là họ theo lịch sử của họ thì họ vẫn ở tại khu vực phía Bắc Israel và họ không có lấy những người ngoại quốc, và tức là dòng dõi của họ vẫn là một dòng dõi thuần khiết. This is the picture taken on the year 1960. The middle is the high priest, and then the two the regular priest, and then you see the Samaritan Torah on here. Bức hình này là người đàn ông ở giữa. Bức hình này được chụp vào năm 1960. Người đàn ông ở giữa chính là thầy thượng tế, còn hai người bên cạnh là hai người thầy tế lễ thông bình thường. Và chúng ta có thể thấy hai cái cuộn ngũ kinh ở bên cạnh của họ. And they observe the festival too. So this is the picture taken during the Passover. Và họ cũng giữ những cái nghi lễ của mình. Bức hình này được chụp vào kỳ lễ vượt qua. And this is showing the Samaritan Torah. Và đây là This is the holiday of the tabernacle, you know, the fall festival. Đây cũng là hình ảnh về kỳ lễ đền tạm, và chúng ta thấy người thầy tế lễ này đang cầm quyển kinh Torah, quyển ngũ kinh của người Samari. And this is shows that their altar, you know, perform the sacrifice here. Đây là hình ảnh họ đang dâng sinh tế ở trên bàn thờ. So anyway, they are different, but the Samaritan is sort of becomes the mixed population. That's why the Judean actually, you know, not accepted as a brothers. You see the conflict. Những cái nghi thức mà họ giữ thì thực ra là không có điều gì khác biệt so với lại người Do Thái, nhưng mà cái dòng dõi của họ đã bị pha trộn rồi, nên đấy là lý do vì sao mà người Do Thái họ không chấp nhận người Samari là anh em của mình. And then that difference actually, you know, the result in the construction of their own temple in the Mount Gerizim. You know, that is very serious crime, you know, from the you know, Judean perspective. You know, it's another temple other than the Jerusalem. Và thực chất thì nó có những cái mâu thuẫn, những cái xung đột, và điều quan trọng nhất, điều nguy hiểm, cái điều quan trọng nhất đã xảy ra đấy là do người Samari đã xây cái đền thờ của riêng mình, đền thờ của người Samari, tức là đối với góc nhìn của người Do Thái thì họ thấy nó là một cái tội ác rất là lớn. Thay vì là họ đến đền thờ ở Jerusalem thì họ tự xây cho mình một đền thờ. All right, I mean, why did we talk about the history in so much details? There are two things that we have to consider. One is a temple, the other one is a synagogue. Vậy thì vì sao chúng ta lại đề cập rất là chi tiết đến góc độ lịch sử như thế? Thì có hai điều chúng ta sẽ xem, một là đền thờ và thứ hai là hội đường của người Do Thái. You know, the temple is the center of the Jewish religion. Đền thờ chính là trọng tâm, là trung tâm của tôn giáo của Do Thái giáo. But what about the synagogue? What is a synagogue? Vậy thì
Hội đường Do Thái là gì và vì sao lại xuất hiện hội đường? Why synagogue is important to understand the New Testament? Vậy vì sao chúng ta cần phải tức là vì sao hội đường Do Thái lại là một phần quan trọng để chúng ta có thể hiểu được Kinh Thánh Tân Ước? Remember, whenever Jesus goes to the village, he always goes to the synagogue. Chúng ta nhớ là mỗi khi Chúa Giêsu đến các thành hoặc đến các làng nào thì Chúa luôn luôn vào các hội đường. What about the Apostle Paul? Về sứ đồ Phaolô thì sao? Every city he visited, if there is a synagogue, he visited the synagogue first. Mỗi một thành mà sứ đồ Phaolô đến thăm, nếu như mà ở tại thành đó có nhà hội thì ông sẽ đều đến thăm nhà hội đầu tiên. So the question is, what was the synagogue? Thì câu hỏi là nhà hội Do Thái là gì? So what is your impression of a synagogue when you read a Bible? You know, you read it many times. So I wonder, what was your impressions? Khi mà các bạn đọc Kinh Thánh, tôi tin là các bạn đọc Kinh Thánh nhiều lần thì các bạn có ấn tượng gì về các nhà hội, hội đường của người Do Thái? Nghĩ là cái đền thờ Jerusalem tức là giống như là cái trung tâm của Do Thái giáo, còn các cái synagogue hay còn gọi là cái hội nhà hội á, hay là hội đường á, thì nó là giống như ở mỗi một cái vùng cư dân của Do Thái thì đều có cái nhà hội để cho những người mà Do Thái họ có thể đến đó để họ nghe giảng lời Chúa hàng tuần hay là hàng ngày gì đó. Còn cái đền thờ Jerusalem chính là mỗi năm người Nam mới lên đó một lần thôi, tại vì nó ở cách xa mà, nó ở trung tâm. Còn ở những cái nơi mà vùng dân cư thì họ có thể đến đó hàng ngày hàng tuần là đến nhà hội. I think that Jerusalem Temple is the center of Jewish religion, but it might be too far to the some parts of the citizens. So like once a year they will come to the Jerusalem Temple, but the synagogue might be built in each residential area, and so that the Jews can come there to learn the scripture even every day or every week. Yeah, we don't know the origin of the synagogue, when it started, where it started. We don't know, but we guess that the synagogue is related to the exile in the Babylon. Thực ra thì chúng ta cũng không biết là nguồn gốc hoặc là cái thời gian cụ thể và lý do vì sao mà các nhà hội Do Thái bắt đầu xuất hiện. Nhưng tuy nhiên chúng ta có thể phán đoán được nó xuất hiện từ thời kỳ bị lưu đày ở tại Babylon. So remember, the many like pious Jewish people, many like educated, people, very religious people went to exile, and they are far from the temple. Và khi mà bị lưu đày thì hầu hết những người thuộc về hoàng gia, những người có tri thức, những người thầy tế lễ, những người hiểu biết về Do Thái giáo ở tại Israel đều bị đem đến lưu đày ở tại Babylon, nên là họ bị họ bị cách xa đền thờ. And then they start to think, why this happened to them? Why did they went to the exile? Và họ bắt đầu suy nghĩ tại sao điều này lại xảy ra đối với họ, vì sao họ lại phải bị lưu đày. And then they
come up with the idea that they did not follow the law, they did not keep the commandment. Và họ có một cái suy nghĩ đấy là có thể họ đã không có tuân giữ luật pháp, không có làm theo những điều răn. And then they realized that to prevent the same thing happen in the future, they start to think that they have to keep the law better. Và họ cũng nhận ra là để tránh cái tình huống này có thể xảy ra một lần nữa ở trong tương lai thì họ sẽ cần phải giữ luật pháp tốt hơn. So over time, there is a demand to know the law better, so that then you have to teach people, you have to study Torah together. Và như vậy để mà có thể nó xuất phát, nó nảy sinh ra một cái nhu cầu đấy là họ cần phải hiểu được luật pháp tốt hơn, thì họ cần phải được dạy, họ phải được dạy, và ngũ kinh cũng cần phải được, tức là họ cần được dạy dỗ và được học hỏi ngũ kinh cùng với nhau. So at first, synagogue was the place to meet together, but later it became a place for the study the Torah and then teach the Torah. Ban đầu thì nhà hội Do Thái là nơi gặp mặt của người Do Thái, nhưng sau đó thì dần dần nó trở thành nơi mà họ dạy ngũ kinh và họ nghiên cứu ngũ kinh. And then they cannot go to temple, they cannot offer the sacrifice. So now they developed the prayer, so that the prayer became the very important, the religious religious act. Và bởi vì họ không thể về đền thờ để dâng tế lễ, nên là họ bắt đầu phát triển một cái điều mới, đấy là sự cầu nguyện. Nên là cầu nguyện đối với những người ở tại nhà hội Do Thái này là một điều rất quan trọng. So remember, it's like 95% of exile, the Jews did not return to the Holy Land. So they, lived in Babylon, and then over time they spread all other areas, and then probably wherever they go, the synagogue is established. Và chúng ta nhớ là 95% người Do Thái bị lưu đày ở tại Babylon, họ đã không quay trở lại Jerusalem, nên là số lượng những người này họ ở tại Babylon và dần dần họ tản lạc đi nhiều nơi. Vậy thì đến nơi đâu thì họ lại thành lập những cái hội đường Do Thái. So eventually we have two different systems, synagogue and temple. Và dần dần thì đến cuối cùng có hai hệ thống tôn giáo khác nhau, và đấy là một là nhà hội và thứ hai là đền thờ. So basically, temple has the authority on the matter of the ritual and then sacrifice. Và đền thờ có thẩm quyền về các vấn đề liên quan đến nghi thức và tế lễ. And then synagogue has the authority on how the law ought to be followed. So in terms of the Torah, synagogue has the authority. Và nhà hội thì có thẩm quyền về cách mà luật pháp nên được tuân giữ như thế nào, tức là liên quan đến ngũ kinh thì nhà hội có thẩm quyền. So for the normal Jewish people, that their like every daily life is runs around the synagogue. Đối với những người dân Do Thái bình thường thì đời sống hàng ngày của họ sẽ xoay quanh nhà hội. Because they meet every week. They meet at synagogue, and then they follow their instructions. Okay, so daily life is deeply connected to the synagogue. However, the temple has the authority, and then that was a central place for the Judaism. Bởi vì đối với những người dân bình thường thì họ gặp gỡ nhau hàng tuần ở tại nhà hội, họ được dạy dỗ và họ được dạy dỗ về cách để giữ luật pháp,
Nên là họ có một cái sự kết nối rất là sâu đối với nhà hội. Còn đền thờ thì sẽ có đền thờ là trung tâm của niềm tin Do Thái giáo. So the Matthew chapter 4 verse 23, Jesus was going through all Galilee, teaching in their synagogue. So it's not just one place. It's pretty much every city in Galilee, they have their own synagogue. Và ở trong Matthew chương 4 câu 23 có nói rằng Chúa Giêsu đi khắp miền Galilee dạy dỗ trong các hội đường. Như vậy thì không phải chỉ có một hội đường mà thôi, mà hầu như ở tất cả các vùng miền, mỗi một nơi thì đều có hội đường riêng. Yeah. So this picture shows the Asian synagogue at the Capernaum. It's in the Galilee. Hình ảnh này đấy là hình ảnh về một nhà hội Do Thái cổ ở tại Capernaum ở Galilee. So based on the literature, it says there are like the synagogues all throughout the country in the first century AD. So it's not just the Galilee; it's all of the Israel. There are all throughout the region. There was a synagogue. Và theo tư liệu khảo cổ thì và văn học thì có hàm ý rằng các hội đường đã xuất hiện ở trên khắp cả nước Israel vào thế kỷ đầu tiên. Như vậy không chỉ là ở tại khu vực Galilee mà thôi, nhưng mà ở tại khắp mọi nơi ở Israel. And then one of the Jewish document, the Talmud, it says that there are 480 synagogues in Jerusalem itself. I think the number might be exaggerated, but you can tell there are lots of synagogues even in Jerusalem too. Trong một tài liệu là sách Talmud có nói rằng có 480 nhà hội ở tại Jerusalem. Cá nhân tôi nghĩ con số này nó cũng hơi bị phóng đại, nhưng mà chúng ta có thể hiểu được là ở ngay chính Jerusalem thì cũng có xuất hiện rất là nhiều các nhà hội. And then the Acts chapter 6 verse 9 implies that there are several synagogues in Jerusalem. This is a verse, but some men from what was called the Synagogue of the Freemen. Okay, so that's the name of the synagogue, including them both, and then it listed the region. Okay, but this is probably one synagogue, and then comma, and then probably there's another synagogue. So, there might, the act also suggests that there are multiple synagogues. Trong công vụ đoạn 6 câu 9 thì có hàm ý một số hội đường ở tại Jerusalem. Đấy là một số hội viên của hội đường tự do. Thì tên của hội đường này là hội đường tự do, thì có đề cập đến những cái đối tượng người khác nhau và các khu vực khác nhau. Như vậy thì có khả năng là có còn một số hội đường nữa ở tại một số khu vực. So later we're going to study the Stephen's, but his story actually starts from the synagogue. That's very important. So we're going to talk about it later. Về sau thì chúng ta sẽ đề cập đến Etienne, bởi vì là câu chuyện của Etienne thì liên quan đến bắt đầu và liên quan đến hội đường, nên là việc chúng ta hiểu về hội đường là một điều rất quan trọng để bắt đầu. So based on the archaeological evidence, we know there are several synagogues on the North Galilee and then south to Judah. I'm going to show you some pictures. Theo tư liệu khảo cổ thì chúng ta thấy có một số hội đường ở tại phía bắc của Galilee và ở tại phía nam Judah. I'm going to show you from the Galilee. So this is the Gamla synagogue. Có một số hình ảnh tôi sẽ chia sẻ cho các bạn. Tôi sẽ bắt đầu từ khu vực Galilee. The Magdala. Thì vừa nãy là hội đường Gamla, ở đây là hội đường Magdala. And this is another one in Galilee. Đây là một hội đường khác ở tại Galilee. And this stone was found in the 1913 in Jerusalem. Đây là một cái tài liệu đã tìm thấy
ở tại Jerusalem vào tháng 12 năm 1913. This is stones talking about this person Theodotus, because he basically probably gave a fund to build the synagogue. Okay. Và cái bảng đá này thì có nói về Theodotus, thì đây là người mà đã được gọi là đã nhận được những cái quỹ để xây dựng hội đường. And this is the Herodian synagogue. Đây là hội đường Herodion. And this is the Masada synagogue. Đây là hội đường Masada. And we also have the based on the literature, not the archaeological evidence, there are synagogues in the Alexandria, Egypt. That's back to almost like a 250 BC. Và theo tài liệu văn học, không phải là lịch sử, thì có ghi chép về sự xuất hiện của các hội đường ở tại Alexandria ở Ai Cập vào năm 250 trước công nguyên. So here, the red means that's the based on the literature, okay, and then the blue is based on the archaeological evidence. There are synagogues. Trong hình ảnh này chúng ta có thể thấy những cái chấm màu đỏ là dựa trên bằng chứng về văn học, những cái chấm màu xanh là dựa trên bằng chứng về khảo cổ. Thì chúng ta thấy sự xuất hiện của các hội đường ở rất nhiều nơi. So we have a couple places in the Asia Minor, and then the Rome we have based on the literature, but there is the nearby city called Ostia. There is archaeological evidence. Chúng ta cũng thấy có nhiều hội đường xuất hiện ở tại khu vực Tiểu Á, và ở tại Rome thì có dựa trên tài liệu được ghi chép, nhưng mà cái khu vực ở ngay gần Rome là Ostia thì có bằng chứng về khảo cổ. I'm going to show you the one synagogue in the island of Delos. This is the most like the oldest one. Và tôi sẽ cho các bạn xem một vài điều về hội đường ở tại Delos, đảo Delos. Đây là gần như là cái hội đường cổ đại nhất mà đã được tìm thấy. So this is the picture of that. Đây là hình ảnh của Delos. And this is the literature, based on the literature that there's the synagogue in the Rome. I'm going to skip it, the details. Đây là một cái tài liệu ghi chép về hội đường ở tại Rome, ở tại Roma, thì tôi sẽ không đề cập đến chi tiết. I told you that nearby the city Ostia there is the synagogue, archaeological evidence. Và ở gần cái khu vực bến cảng Ostia thì đã tìm được theo cái tài liệu khảo cổ. For the city of the Rome, there are two important harbor. One is Portus, and then one is Ostia. Ở tại khu vực thành Rome thì có hai cái bến cảng quan trọng. Thứ nhất là Portus và thứ hai là Ostia. So this is the model of the North Portus. Đây là mô hình về cái bến cảng ở miền Bắc, Portus. And then from the Rome, there are the road connect to the two ports, north and south. Và từ Roma thì có hai con đường quan trọng dẫn đến bến cảng ở phía Bắc và ở phía Nam. So this is the road to the Ostia. Đây là con đường đi đến Ostia. And this is the map of the sort of the archaeological evidence here. Đây là một cái bản đồ dựa trên bằng chứng về khảo cổ học. I'm going to show you just one place called the number 10 Thermopolia. Tôi sẽ cho các bạn xem về cái phần được đánh dấu là số 10 Thermopolia, tức là một cái cửa hàng bán đồ ăn. This is kind of like a fast food restaurant. Và gần như Thermopolia này được hiểu là một cái cửa hàng bán đồ ăn nhanh.
So they display probably the fast food here and then they sell to the customers here. Chúng ta thấy có những cái ba cái bậc bằng đá thì họ sẽ trưng bày đồ ăn đồ uống ở tại đây và họ sẽ bán hàng cho các người khách. And the inside is quite spacious. I mean, probably people stand and eat it. Và đây là hình ảnh ở bên trong thì có thể một số người đứng hoặc là ngồi ăn ở tại đây. On the wall, there's a painting related to the restaurant, right? Trên tường thì có một cái bức tranh đã minh họa về những cái sản phẩm của cửa hàng này. So there is a synagogue here, and then the restaurant was about the here, so it's very near. Cái vòng tròn được khoanh tròn màu trắng này chính là địa điểm hội đường, còn khu vực cửa hàng ăn nhanh kia thì cũng rất là gần khu vực này. Actually, what we have is about the remains of the 4th century AD synagogue. Cái hình ảnh này là cái phần còn lại đã được khôi phục một phần của hội đường vào thế kỷ thứ 4 sau công nguyên. So the right side is the front and the left side is the sort of the entrance. Cái phần xa xa ở phía bên tay phải là khu vực đằng trước và cái phần ở phía bên tay trái này là khu vực lối. This is the view from the inside to the outside, from inside to the door, entrance door. Đây là cái hình ảnh từ cái góc nhìn bên trong nhà và nhìn ra bên ngoài, tức là nhìn ra lối vào. And on the right, there is very unique structure. It is called this is where they kept the Torah. Và ở cái góc bên phải này là một cái khu vực khá đặc biệt. Đây là nơi được biết đến là nơi mà họ đã giữ kinh Torah. Yeah, on the column there they have the menorah, like for the candle. The symbol of the menorah. Trên đầu của những cái cột này thì có hình ảnh của menorah, tức là những hình ảnh của những cây nến. And this is the main entrance here. Giáo sư đang để con chuột đấy chính là lối vào chính. And then this is sort of from the main entrance to the left side right here. The picture shows the left side of the building right here. Và cái hình ảnh này cho biết là bắt đầu lấy từ đi vào từ cửa chính cho đến và rẽ sang bên tay trái thì chính là cái hình của khu số 10. In this room, there is sort of looks like oven, the kitchen oven, and then so we think this area serve as a kitchen. Và trong cái 10 này thì có một khu vực nhìn rất là giống cái bếp, nên là chúng tôi nghĩ đây là cái nơi mà đã được sử dụng để phục vụ đồ ăn, chuẩn bị đồ ăn. So although this building is 4th century AD building, however, it was built on the 1st century building. So the base is the 1st century building. Tòa nhà vừa rồi thì được xây dựng vào thế kỷ thứ 4, là nhà hội của thế kỷ thứ 4 trước sau công nguyên, nhưng mà nó đã có những bằng chứng là nó được xây dựng dựa trên một cái nhà hội đã vốn dĩ đã có từ thế kỷ thứ sau. And this is how how we think that the building looked like in the 1st century. Và hình ảnh này là hình ảnh đã được phục chế lại, hình ảnh dựng lại của cái nhà hội ở tại Ostia vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. Another thing is like the language, like what language do they speak? Và một điều quan trọng tiếp theo đó là về ngôn ngữ. Vậy họ đã nói ngôn ngữ gì? Well, we're going to talk about in details later, but there are many different opinions about what language they use.
Chúng ta sẽ nói về phần này sau, nhưng tuy nhiên có rất nhiều những cái ý kiến khác nhau về ngôn ngữ mà họ sử dụng. Most common was called the Aramaic. This is like the similar to the Hebrew, but that was the language of the Babylonian Persia, right? I mean, that's the Persia at the time, that was a common language, Aramaic. Và phần lớn thì họ nghĩ là cái ngôn ngữ được sử dụng là tiếng Aramaic, tức là tiếng Syria, thì nó về cơ bản thì nó khá giống tiếng Hebrew, nhưng tuy nhiên nó là ngôn ngữ của khu vực Babylon và Ba Tư cổ. So when Ezra teach the Torah in Hebrew, the people could not understand. So there was an interpreter, from the Hebrew to Aramaic. Và khi mà Ezra dạy ngũ kinh thì thực tế thì những người Do Thái này họ không hiểu được và cần phải có một người phiên dịch từ ngôn ngữ Hebrew, từ ngôn ngữ mà Ezra đã sử dụng sang tiếng Aramaic. So sometime we don't know exactly when, but sometime they probably developed the translation from the Hebrew to Aramaic for Old Testaments. Và chúng ta cũng không biết được một cách chính xác, nhưng có lẽ đã có đôi lúc họ đã dịch từ tiếng Hebrew sang tiếng Aramaic. Họ đã dịch kinh thánh Cựu Ước từ tiếng Hebrew sang tiếng Aramaic. All right, so we covered it's like a first period of the exile and then the return period, and then we talk about the temple and the synagogue relationship so far. Vậy thì từ đầu đến giờ chúng ta đã đi qua những phần về sự lưu đày cho đến sự quay trở lại và mối liên hệ giữa đền thờ và nhà hội. But now then we have to talk about the Hellenism next, because the Hellenism is very important cultural aspect. Và sau đây thì chúng ta sẽ đề cập đến cái chế độ Hy Lạp hóa, bởi vì là cái chế độ Hy Lạp hóa này là một cái phần rất quan trọng và nó ảnh hưởng đến rất nhiều. So we're going to have a 15-minute break and then we'll start the next. So have a break, 15 minutes. Chúng ta sẽ có 15 phút để nghỉ giải lao ạ. Sau đó chúng ta sẽ quay trở lại. Is that questions? Why did he? Why did Jesus come to synagogue to teach only, but not the temple? My first question. Yeah. Okay, because the temple is the area where you do the sacrifice. And then for the Torah and then the law is under synagogue, actually. So they sort of the separated. Okay, it's very unique system. It never happened before the Babylon exile. There's no any separations, because before the exile there is a scribe in the temple, and then they're supposed to teach, right? Yeah. But after the exile, because of these two different systems, the temple did not like it, but that's how it goes. So they just accept it. Okay, so that that the Torah is under the synagogue, and then all other the ritual and the sacrifice is under the temple. Noted. Thank you. Okay. Ngày hôm nay. I know the material is quite heavy, but I can't help. I mean, because it's sort of the history, so the content is quite heavy. Tôi biết là những tài liệu và nội dung khá là nặng, nhưng mà thực ra là tôi cũng không thể làm được gì khác, bởi vì là nó liên quan đến lịch sử. But the later you're going to understand why this kind of information is sort of necessary
when we discuss the more like details in the sort of Bible verses. Nhưng mà về sau thì các bạn sẽ hiểu vì sao cái nội dung của phần này quan trọng khi mà chúng ta sẽ thảo luận về nội dung, chúng ta sẽ thảo luận về những phân đoạn kinh thánh hoặc những câu kinh thánh cụ thể. I expect maybe like not next week, but the week after, we're gonna more in details. But before that, unfortunately, we have to go through this kind of history-related background. Tôi hy vọng là tuần sau, nhưng mà khả năng sẽ là chưa được, mà khả năng phải là 2 tuần nữa thì chúng ta sẽ có cơ hội để thảo luận về phần kinh thánh. Còn trước đó chúng ta sẽ phải xử lý những phần liên quan đến lịch sử. So first we talked about the exiles and their returnees, and then because of this, now there's a diaspora Jews throughout the area. Và chúng ta cũng đã nói về những người bị lưu đày và những người đã hồi hương, những người không quay trở lại thì trở nên những người Do Thái tha hương. And we have two very important religious system, the temple and the synagogue. Và chúng ta cũng có 2 cái hệ thống tôn giáo rất quan trọng, đấy là đền thờ và nhà hội. And we talked about the Samaritan, and then we'll see the more conflict throughout the lectures. Và chúng ta cũng nói về những người Seminary và cái sự mâu thuẫn với người Do Thái như thế nào qua phần trước. So after exile, they came back. You know, that was about 530 BC. Sau khi mà bị lưu đày thì họ quay trở lại vào giai đoạn khoảng năm 530 trước công nguyên. So this is the one verse from the Malachi. So Malachi is supposed to be about the 400 BC. So that was almost like 100 past after they coming back to, Jerusalem. Và chúng ta có một câu kinh thánh ở trong Malachi. Malachi được viết vào khoảng năm 400 trước công nguyên. Như vậy thì người Do Thái họ cũng đã có một cái giai đoạn khoảng 100 năm sau khi mà họ quay trở về. So chapter 1 verse 10, it says, this is what God said, like, that there were one among you who would shut the gate, that you might not uselessly kindle fire on my altar. I'm not pleased with you, says the Lord of the host, nor will I accept an offering from you. This is kind of sad statement. Đây là một cái câu rất là buồn. Chúa Vạn Quân phán, ước gì một người trong các ngươi đóng cửa đền thờ ta lại, để khỏi châm lửa vô ích trên bàn thờ ta. Ta không bằng lòng các ngươi, và ta sẽ không chấp nhận của lễ từ tay các ngươi. Even though Ezra tried to reform, and then Nehemiah worked hard, but this is the situation. Like God says, please close the temple. Mặc dù Ezra đã giảng dạy về kinh luật và Nehemi cũng đã nỗ lực rất nhiều, nhưng mà đến thời điểm này Chúa nói là ước gì một người trong các ngươi đóng cửa đền thờ của ta lại. And then this is how the Old Testament ended. And then we have about 400 years of silence. Và đây là cách mà Kinh Thánh Cựu Ước đã kết thúc. Và sau đó chúng ta có một thời kỳ im lặng 400 năm. So here we're gonna focus on two things. One is the Hellenism versus like the Judaism, how Hellenism influenced on the Judaism. Và trong phần này chúng ta sẽ tập trung vào 2 điểm chính. Thứ nhất là thời kỳ Hy Lạp hóa, có nghĩa là cái sự ảnh hưởng của Hy Lạp đến Do Thái như thế nào. And here we'll see the Pharisees and the Sadducees and other sect of the Jewish people. Và chúng ta cũng sẽ xem cái khía cạnh liên quan đến người Pharisee và người Sadducee theo một cái góc độ khác. And the second topic will be the Samaria versus the Galilee. Both of them are the northern Israel, but why the Judeans treat it differently, the Samaria versus the Galilee? Chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc xem người Samari với người Galilee và vì sao người Do Thái lại đối xử rất là khác biệt giữa người Samari và người Galilee.
You know, in the Bible, the Galilee was treated as a sort of holy land, just like the Judah, right? So why is that? Trong khi này thì chúng ta cũng biết là ở tại tức là những người Galilee, những người khu vực Galilee cũng được coi là cái vùng đất nó thuần khiết và họ được đối xử giống như những người Do Thái. Vì sao lại có sự khác biệt đó? All right, let's talk about the Hellenism. It starts with actually the Alexander the Great, the king. Nó sẽ bắt đầu với cái giai đoạn Hy Lạp hóa, và đầu tiên nó bắt đầu từ vua Alexander. So I just set the year. It's like just easy to follow. Like I say, the BC 330 is Alexander, and then about BC 30 is the Roman Empire, Augustus, and then AD 330 is about Constantine emperor. Ở đây thì tôi trình bày theo cái dòng thời gian để theo dõi. Đầu tiên là năm 330 trước công nguyên là vua Alexander, đến năm 30 trước công nguyên là vua Augustus, tức là thời kỳ trị vì của La Mã, và đến năm 330 sau công nguyên là đế chế Constantine. So the Greek culture spread and then very expanded around the 200 BC, and then it goes down. Okay, the Greek element begin to retreat. That doesn't mean that they are disappear. It just slowly like it going down. Văn hóa Hy Lạp bắt đầu được văn hóa Hy Lạp. Xin lỗi chị, FPT có thể. Yeah, there's a very echo. Văn hóa Hy Lạp bắt đầu xuất hiện và nó rất phát triển vào những năm từ năm 330 cho đến năm 200 trước công nguyên, và sau đó thì nó bắt đầu thoái trào. Nó không biến mất, nhưng mà những yếu tố Hy Lạp này vẫn còn được duy trì. And in the first century, the Roman influence becomes more dominant, and then about 880 200, but the Roman influence going down. Và vào thế kỷ đầu tiên thì sự ảnh hưởng của La Mã bắt đầu xuất hiện và nó được mở rộng. Nó rất là vượng giai đoạn thế kỷ đầu tiên này cho đến tận năm 200 sau công nguyên thì nó bắt đầu giảm xuống. The Alexander Great became a king in 336 BC. Alexander Đại Đế đã lên ngôi vua vào năm 336 trước công nguyên. He conquered the world because of this very specific weapon. It's called the phalanx. Và ông đã chiến thắng trong các chiến trận nhờ một cái vũ khí rất là đặc biệt gọi là phalanx. It's very long spear, and then it is very heavy. Nó là những cái cây giáo rất dài và rất nặng. So before the Alexander, usually when the battle happens, the individual just run and then fight one to one. Và trước cái thời kỳ của Alexander Đại Đế thì trong các cuộc chiến tranh, những người lính sẽ thường chạy lên và chiến đấu một một. But the Alexander created this formation now, and with this long weapon, the enemy cannot get near. So it was like a tank. They just push and then just kill the enemies on the way. Và với sự xuất hiện của cái vũ khí mới này thì kẻ thù không thể nào đến gần đội quân của Alexander được, và nó như là một cái xe tăng vậy, nó cứ tiến lên và giết quân địch. But this formation has the weak point too. What is the weak point? Nhưng mà cái thiết kế mới này, cái sản phẩm mới này cũng có một cái điểm yếu. Theo các bạn, điểm yếu đó là gì? I think the weak points on the side and the rear of the formation. Yeah, the back of the formation is the weakest point. Cái điểm yếu nhất của cái thiết kế này đấy chính là ở cái khu vực phía sau.
But anyway, with this formations, Alexander conquered the world very quickly. Nhưng tuy nhiên với cái vũ khí đó thì Alexander đã làm So like đã less chiến than thắng 10, rất nhiều khu vực trên thế giới. so less than 10 years, he conquered most of the, the Babylon and the Persia near to the India. Và chỉ trong vòng chưa đến 10 năm thì Alexander đã chiến thắng và chinh phục được toàn bộ các khu vực từ Babylon cho đến Ba Tư và cho đến Ấn Độ. But he suddenly died in the 323 BC. Nhưng tuy nhiên ông qua đời đột ngột vào năm 323 trước công nguyên. But his influence was so big. Nhưng sự ảnh hưởng của Alexander cũng rất là lớn. The first foremost important was the accelerated speed of the Greek culture, like a spread. Điều đầu tiên đấy là tốc độ ảnh hưởng nhanh chóng của văn hóa Hy Lạp. And also he created a silver coin, so he established the one currency so that the new economy, sort of emerged. Và thứ hai đấy là ông cũng đã thiết lập một đơn vị tiền tệ sử dụng những cái đồng bạc, và từ đó thì đã bắt đầu hình thành nên một thế giới về mặt kinh tế. And then the Greek language becomes the common language. Và ngôn ngữ Hy Lạp đã bắt đầu trở thành ngôn ngữ phổ thông. And then the education level goes up. Trình độ giáo dục cao hơn. And then also there's a new concept of police, which means the cities. There's a new concept of the city. The big city has been built. Và có một khái niệm mới về được gọi là polis, có nghĩa là các thành phố, tức là các thành phố lớn đã bắt đầu được xây dựng. So the city becomes the sort of the basis of the social and economic life throughout the Roman Empire. It starts from the Greek culture. Việc các thành phố là cái đơn vị căn bản của đời sống xã hội và kinh tế đã bắt đầu được thiết lập vào các giai đoạn của Hy Lạp, trong văn hóa Hy Lạp. So after the Alexander died, and then the empire was divided by the four generals. Và sau khi mà Alexander đại đế qua đời thì những cái vùng đất thuộc về sau những vùng đất đã được chinh phục đã bắt đầu chia ra thành 4 khu vực. Most important one was this one, the Ptolemy. He took all this Egypt area. Và một cái phần quan trọng nhất đấy là khu vực mà Ptolemy đã chinh phục, đấy là khu vực ông đã chiếm toàn bộ cái xứ Ai Cập. And the other one is called the Seleucid kingdom, and he occupied the most land, covered all the Assyria and Babylon and the Persia region. Và cái phần thứ hai đấy là vua Seleucid đã chinh phục toàn bộ các vùng thuộc về Babylon và Syria và Ba Tư. See, the Israel position in between the Ptolemy and the Seleucid. Và khu vực của người Israel bây giờ bị kẹp giữa khu vực của cái đế chế của Ptolemy và Seleucid. So obviously Ptolemy wants to go to north, and then the Seleucid wants to go to south. So there was always a conflict in the sort of Israel territory. Và hiển nhiên là Ptolemy muốn mở rộng vương quốc về phía bắc, còn Seleucid muốn mở rộng vương quốc về phía nam, nên là cái khu vực ở tại Israel luôn luôn là khu vực giao tranh. But finally, the Ptolemy had a control over the Israel territory. That was about the 300 BC. Và cuối cùng thì Ptolemy đã chiếm được khu vực Israel vào giai đoạn năm 300 trước công nguyên. So next to about 100, the Israel was under the Ptolemy's influence. Thì trong vòng 100 năm sau đó thì
Israel đã thuộc cái quyền kiểm soát của Ptolemy. But there is the one king. It's called Antiochus the Great. This is the Seleucid king side. That's about the 200 BC. Và với sự xuất hiện của một vị vua là Antiochus đệ nhất, thì ông thuộc về dòng vua Seleucid, thì và ông trị vì vào khoảng năm 200 trước công nguyên. So this is the coin of Antiochus the Great, and then this is sort of the head of him. And he started to expand the empire. Đây là hình ảnh đồng xu Antiochus đại đế, và cái bức tượng về phần đầu của ông, và ông đã trị vì từ năm 223 trước công nguyên. And about the 200 BC, there was a fight between the Antiochus the Great and then Ptolemy, and then actually the Antiochus the Great won the battle. Và vào năm 200 trước công nguyên thì có cuộc giao tranh giữa Antiochus đệ nhất với lại đế chế Ptolemy, và Antiochus đã chiến thắng trong trận chiến này. So from about 200 BC, the Israel is now under the influence of the Seleucid kingdom. Vậy thì từ năm 200 trước công nguyên thì Israel lại bị ảnh hưởng bởi thuộc về đế chế Seleucid. So the Seleucid promoted Hellenism much more aggressively into their the territory. Và người Seleucid này đã thúc đẩy cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa nhanh chóng hơn nữa ở tại các thành và ở tại các thuộc địa của Hy Lạp. So obviously the Judaism, the Jewish faith is under challenge of the Hellenism of the Seleucid kingdom. Và chắc chắn là cái niềm tin Do Thái đã phải gặp thách thức khi mà đối diện với lại cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa này. The Greek culture was everywhere. I mean, this is sort of the one example. Cái sự ảnh hưởng của văn hóa Hy Lạp đã xuất hiện ở khắp mọi nơi. Đây là một vài cái ví dụ. So the left side is a typical Greek statue, showing that they're typical like a clothing style. Cái hình ảnh ở bên tay trái là một cái bức tượng và nó cái trang phục rất là phổ biến của người Hy Lạp. And on the right side is the Buddha, right? But if you look at the clothing, it's very similar to the Greek style. So it shows how Hellenism, penetrate into deeply into the society. Và hình ảnh bên phải thì là hình ảnh về Phật, nhưng mà chúng ta thấy là về trang phục rất là tương tự so với trang phục của người Hy Lạp, nên chúng ta nhìn thấy cái sự ảnh hưởng của văn hóa Hy Lạp nó đã ăn sâu vào các cái khía cạnh khác và ở các khu vực khác như So thế nào. now, because of this Hellenism, there's the Septuagint version of the Old Testament, right? Because now that everybody speaks the Greek, so they have to translate the Hebrew scripture into the Greek scripture. Đây là chúng ta sẽ chuyển sang một cái phần này gọi là cái này là bản 70, tức là một cái bản kinh thánh cựu ước. Hiện thời điểm này thì vì người Do Thái ngôn ngữ Hy Lạp trở nên một ngôn ngữ phổ thông, và người Do Thái họ cũng không còn hiện diện được với lại cái ngôn ngữ gốc của mình nữa, nên nó xuất hiện một cái nhu cầu đấy là cần phải dịch kinh thánh sang tiếng Hy Lạp. So throughout the diaspora, the Jews, what scripture do they read? Hebrew or Greek?
Vậy thì xuyên suốt cái giai đoạn mà người Do Thái bị tản lạc thì họ sẽ đọc kinh thánh nào? Kinh thánh Hebrew hay là kinh thánh Hy Lạp? Yeah, obviously they just read a Greek. So the Septuagint becomes very important. Và hiển nhiên là họ sẽ đọc kinh thánh tiếng Hy Lạp, nên bản 70 là một cái sự xuất hiện rất quan trọng. This is not the only the Greek translation. We have other things too, but I just show you the picture. Và chắc chắn là không chỉ có cái bản dịch của bản 70 nhưng mà còn có các bản dịch khác. Nhưng tuy nhiên tôi sẽ cho các bạn xem một vài hình ảnh. So this is the Greek translation done in about 2nd century AD. Và đây là cái bản dịch kinh thánh vào thế kỷ thứ 2 sau công nguyên. And then this is about the 3rd and the 4th century AD, the Greek translations. Đây là bản dịch sang tiếng Hy Lạp vào thế kỷ thứ 3 hoặc là thứ 4 sau công nguyên. All right, now the Hellenism actually now the because of the Hellenism there is the revolt, a very famous revolt by the Maccabees. Và bởi vì cái chế độ chế độ Hy Lạp hóa như kia nên nó bắt đầu xuất hiện một cái một cái phiên bản mới gọi là Maccabee. All right, so for this time of for this period, to understand this period, we have to consider the characteristics of the Judaisans. Và để hiểu được cái giai đoạn này thì chúng ta cũng sẽ cần hiểu được đặc điểm của Do Thái giáo. There are 5 features which makes the Judaism very unique, compared to the Hellenism. Và có 5 điều, có 5 đặc điểm khiến cho Do Thái giáo rất là riêng biệt so với lại cái nền Hy Lạp hóa kia. The first thing is the monotheism, which means only one God, but Hellenism is a multiple God. Điều thứ nhất đấy là Do Thái giáo là theo chủ nghĩa độc thần, còn Hy Lạp thì họ thờ rất nhiều thần. And the Judaism has only single temple, right? Because only one God, so only one Jerusalem. But for the Greek Hellenisms, there are many temples for many gods. Đối với người Do Thái thì họ chỉ có một đền thờ bởi vì là chỉ có một Đức Chúa Trời thôi và chỉ có một Jerusalem. Nhưng mà chủ nghĩa Hy Lạp thì có rất nhiều thần, có rất nhiều đền thờ các thần. And then also Jewish people believe that God dwelled in this temple in Jerusalem. Và người Do Thái họ cũng tin rằng Đức Chúa Trời ngự ở tại đền thờ Jerusalem. And the Jewish people had a very special calendar and days. The Sabbath was dedicated to not working. In that time, there's no holiday, there's no weekend. Và người Do Thái cũng có lịch và các ngày đặc biệt. Ngày Sa-bát là ngày mà họ sẽ không làm việc và họ dành thời gian với Chúa. Thời kỳ này thì họ không có ngày nghỉ lễ hay là ngày cuối tuần. So from the Hellenism perspective, like not working one day of a week is a big thing. It looks like the lazy people. Và đối với chủ nghĩa Hy Lạp thì họ thấy là một tuần nghỉ mất một ngày là một vấn đề rất là lớn và họ coi đó là những người lười biếng. And then during the festival, like a Passover or the Feast of the Tabernacle, they do not work several days. Và trong những kỳ lễ đặc biệt, ví dụ như là lễ vượt qua hay là kỳ lễ đền tạm thì họ sẽ không làm việc trong một vài ngày. And another one is the circumcisions. Một điều đặc biệt nữa đấy là về sự cắt bì. At the time, the Jewish is the only person who had a circumcision.
Thời kỳ đó thì chỉ có người Do Thái là người được cắt bì thôi. And finally, there's a special diet. Jews always distinguish, clean versus unclean. Một điều thứ năm đấy là họ có chế độ ăn đặc biệt. Người Do Thái luôn luôn phân biệt giữa đồ ăn thanh sạch và đồ ăn không thanh sạch. So for Jewish people, this 5 thing is very important. Remember, they thought that they got exiled because they did not keep the law. They did not keep the command. Và đối với người Do Thái thì 5 điều này là 5 điều vô cùng đặc biệt. Và một lý do họ nghĩ họ bị bắt đi lưu đày bởi vì là họ đã không giữ luật lệ, không giữ những điều răn. So the more religious you are, the more try to keep this 5, the unique features as much as they can. Và khi mà họ càng sống theo tôn giáo thì họ sẽ càng cố gắng để giữ 5 cái đặc điểm này tốt hơn nữa. So the Antiochus the Great was very successful, but however, he had a battle with the Romans, but he was defeated by Romans. Antiochus rất là tuyệt vời, nhưng mà trong một trận chiến với La Mã thì ông đã bị đánh bại. Because they lost the battle, the Roman asked a huge money to pay. Bởi vì là ông đã thua trận chiến nên là quân La Mã đã yêu cầu phải bồi thường chiến tranh rất là nhiều. And this is the successor, the Antiochus IV, the Epiphanes. Tức là người kế thừa ông là Antiochus Epiphanes. So now he has to pay back to Rome, but he has no money. Và ông phải trả cái khoản tiền kia cho La Mã, nhưng mà tuy nhiên ông không có tiền. So what he did is he just looted the local temples. The Jerusalem was not the exception either. Và điều mà ông đã làm đấy là ông cướp phá các đền thờ. Đền thờ Jerusalem không phải là ngoại lệ. And this is the list of the Apocrypha. Đây là danh sách những cái kinh ngụy tác, những cái sách kinh thánh mà không được thừa nhận. So the Protestant, we don't accept these books as a canon. However, the other, like the Roman Catholic or the Greek Orthodox, Russian Orthodox, or Coptic, they accepted some of them as a sort of their Bible. Niềm tin lành thì chúng ta không chấp nhận những cái kinh ngụy tác này, nhưng tuy nhiên có những cái nhánh khác, ví dụ như là ví dụ như là chế độ Công giáo La Mã, hoặc là Hy Lạp ở tại Nga, hoặc là Coptic thì họ chấp nhận những cái kinh ngụy tác này. Remember, like it's we're going to study the literature, and then these are the important literature to understand their life. We're not treat them as a canon, but we're going to treat them as sort of the resource to learn their thinking and then their life. Và chúng ta cũng nhớ là bởi vì chúng ta nghiên cứu ở góc độ những cái tài liệu ghi chép, nên là đối với những cái quyển kinh ngụy tác này thì chúng ta không coi nó là một cái phần tương tự như là những sách kinh thánh chính thống, nhưng mà chúng ta chỉ sử dụng như một nguồn để tham khảo về cuộc sống của những người dân ở trong những thời kỳ đó thôi. We're gonna look at those the Maccabees. This is from the first Maccabees. Và chúng ta sẽ xem trong cái sách gọi là Maccabees thứ nhất. So it describes the situation, so like what happened when the Hellenism came to the land, the Holy Land. Và trong phần này có miêu tả về cái điều gì đã xảy ra mà khi mà người ngoại này đến vùng đất thánh. So it says the king sent the letter. The king means the Antiochus Epiphanes.
Có ở đây nói là vị vua đã gửi thư, thì vua này chính là Antiochus đệ tứ. And the king directed them to follow customs strange to the land, to forbid burnt offering, sacrifice, and then drink offerings in the sanctuary. Basically, do not do any religious act on the temple. Vị vua này đã yêu cầu những người Do Thái phải làm theo những cái phong tục lạ đối với cái vùng đất Do Thái này. Ví dụ như là ông cấm không được dâng tế lễ thiêu, không được uống những cái những cái đồ dâng đó ở tại bàn thờ, về căn bản là không được làm gì ở tại khu vực bàn thờ. And then say that do not keep the, do not keep the Sabbath and the festivals. You know, they deny the very special days. Và họ cấm không được tức là không được làm theo, không được giữ ngày sa bát và các kỳ lễ. Nhưng đối với người Do Thái thì đây là những cái ngày rất là đặc biệt. And then request to build the altars and the shrines for the idols. You know, this is really against the single God. Và vua đã yêu cầu phải xây bàn những cái khu thánh là thờ các thần tượng khác. Điều này đã đi ngược lại cái sự thờ độc thần của người Do Thái. And then they demand to sacrifice the pig, like this is the unclean animal. Và cầu là dâng cái tế lễ là con lợn, và đối với người Do Thái thì lợn là một con vật không thanh sạch. And then he forbid the circumcisions, which is the sign of the covenant. Và ông cũng đã cấm sự cắt bì, trong khi sự cắt bì lại là dấu hiệu của giao ước. So we talk about the 5 important unique characters, and then King says, do not do any 5 of them. Okay, so that means basically just eliminate all the Judaism, just be part of the Hellenism. Và đằng trước chúng ta đã nói về 5 cái điều rất là riêng biệt khiến Do Thái giáo trở nên độc nhất. Nhưng mà ở đây thì vua Mã đã cấm người Do Thái làm tất cả 5 điều này. Nên mục đích là muốn triệt tiêu Do Thái giáo và đồng hóa họ vào chủ nghĩa Hy Lạp. So for the serious religious people, this is really a serious attack. Vậy thì đối với người Do Thái thì đây là những cái sự tấn công rất là nghiêm trọng. But how people react to this request? Vậy thì mọi người đã phản ứng lại với những cái yêu cầu này như thế nào? Remember, you know, there's a spectrum of the people, always not just one side, okay? Some like it, some not like it. Và chúng ta nhớ là luôn luôn có một cái là một cái rất là cái khía cạnh rất là rộng lớn, và nó không chỉ là có toàn bộ mọi người sẽ làm theo một hướng như nào, nhưng mà sẽ có người làm thế này, sẽ có người làm như thế. So here in those days, some people came out from Israel, and they're basically saying like, oh, let's just have a peace with the Gentile. You know, I mean, why bother? Và ở đây thì còn có những người họ đã rời khỏi Israel và họ lầm đường lạc lối, và họ nói là mình cứ làm theo, sao lại phải ước với những người ngoại xung quanh chúng ta. And then some of the people actually liked, you know, to accept the Hellenism. So they pretty much like it, you know, do what the king asked. Và có những người thì thậm chí họ rất là thích cái chủ nghĩa Hy Lạp, và họ đã lựa chọn làm theo những điều mà vua yêu cầu. And then it says that they built a gymnasium in Jerusalem according to a Gentile custom. What does that mean? Và
trong này còn có nói rằng họ đã xây cái như là nơi tập thể dục ở tại Jerusalem, thì điều đó có nghĩa là gì? Is that a bad thing, like to have a gymnasium in the city? Có một cái phòng tập thể dục ở trong thành phố có phải là một điều xấu hay không? So what's the issue here? Vấn đề ở đây là gì? You know, the Greek people like the gymnasium because remember they used the very big and heavy weapon. Chúng ta biết là người Hy Lạp họ rất là thích tập thể dục, bởi vì là chúng ta nhớ cái vũ khí vừa dài và vừa nặng mà họ phải sử dụng trong chiến trận không? So for the man, the muscle and then the power, the strength is the good thing to have. So that's why the gymnasium is important to increase your strength, muscles. Vậy nên đối với những người nam thì cơ bắp này, sức lực rồi sự khỏe mạnh là một cái điều mà rất là gọi là rất là tự hào để có. Vậy nên có một cái phòng tập ở thành phố sẽ là cơ hội để họ gia tăng sức lực. So what's the problem here? Vậy vấn đề ở đây là gì? What is the picture of the gymnasium at the time? Vấn đề có một cái phòng tập thể dục ở tại Jerusalem vào thời điểm đó là gì? What I can think that they are trying to speak for the contrast meaning of having the strength, because for Israel or for Judah they believe the circumcisions that bring them the strength from God, that is a covenant, have them the strength from God, but they eliminate that kind of covenant and they build a gymnasium to educate people that they have the strength by practice, like bodybuilding. So that is the way I can think. I see. That's very holy interpretation. Đối với chị Elisa thì có cái hiểu là đối với người Do Thái thì họ tin là sức mạnh đến từ Chúa, hoặc là cái dấu hiệu của sự cắt bì cũng là một điều mà cho họ sức mạnh đến từ Chúa. Thì cái việc mà sẽ có một cái nơi tập thể dục ở tại Jerusalem thì họ sẽ được giáo dục là sức mạnh đến từ họ và đến từ việc luyện tập, họ sẽ không còn trông cậy vào Chúa nữa. Well, I give you hints, like when you go to gymnasium, what do you wear? Tôi sẽ cho các bạn một cái gợi ý ạ. Khi mà chúng ta đến phòng tập thể dục thì chúng ta mặc gì? Usually people will wear short and some very So what do you think that at the time the Greek people wear in the gymnasium? Chúng ta nghĩ là vào cái thời điểm đó thì người Hy Lạp họ mặc gì đến phòng tập? Ngày nay thì sẽ là kiểu đồ ngắn hay là đồ bó? I think they are naked when they go to the gymnasium. Yes, they were naked. Thời điểm đó thì họ That happened in the Jerusalem. Think about, imagine the pious, the religious people, how they view the gymnasium in Jerusalem. They work in naked there. Vào thời kỳ đó thì họ đến phòng tập thì họ sẽ không mặc gì. Chúng ta hãy tưởng tượng là tại chính Jerusalem rồi những người thầy tế lễ họ sẽ có cái nhìn như thế nào về cái phòng tập này? Right.
There's another one. It says remove the marks of the circumcisions. I'm Và gonna ở, ask a man, what does that mean? ở đây cũng có một cái điều được ghi chép lại, đấy là xóa bỏ những cái dấu hiệu về sự cắt bì. Và tôi muốn hỏi những người nam ạ, điều này có nghĩa là gì? Hey, we have no one under 18, right? Age 18. Đã không có ai dưới 18 tuổi đúng không ạ? Right, the gentleman, please. What do you think? To remove the marks of the circumcisions. Xin mời các quý ông, xóa bỏ dấu cắt bì sẽ có nghĩa là gì? Muốn hỏi nghĩa kinh thánh theo kinh thánh hay là đời thường? Do we need to view under the biblical view or due to the life view? No, I mean, this is not the view. This is what it describes what actually happened at the time. Okay. So it is basically just reporting what happened at the time. Some men actually removed the mark of the circumcision. So my question is what that means. The question is that whether we need to answer the question based on the Bible or based on what? No, this is not actually the Bible from our perspective, right? The Protestant, yes. Okay. But according to the Maccabee, it says it describes what happened at the time. Okay. So if you treat this as a sort of historical documents, it basically explains what happened at the time. Okay. Some men removed the marks of the circumcision. Chắc là cứ bày tỏ quan điểm theo cái cách hiểu của mình. Đây là những cái mà nó đã xảy ra vào thời kỳ đó. Thì mà một người đàn ông bỏ đi cái dấu cắt bì thì như vậy thì nó sẽ có nghĩa là gì? I mean, basically, the circumcision, is the remove the part of the skin, right? Về cơ bản thì cắt bì chính là mình bỏ đi một cái phần da, đúng không? But then how can you again to remove? Thì làm thế nào mà chúng ta có thể gọi là lấy lại được cái phần da đã bị cắt đi rồi? This is actually another surgery. What happened is like they reattach the skin. Thực tế thì nó giống như là một cái trải qua một cái lần phẫu thuật lại và họ nối lại cái phần da đã bị cắt đấy. So why do they want to do that? Thì tại sao họ lại muốn làm như thế? I mean, who's going to see that? Ai sẽ nhìn thấy cái điều đó? If you're not going to show, why bother? Bởi vì là bình thường thì chúng ta cũng bình thường thì họ cũng sẽ không có thể hiện ra, nhưng mà vì sao lại phải làm cái điều này? But what if you go to gymnasium? Mình cảm thấy như thế nào khi mà đến phòng tập gym? See, you'll get naked and then you show that, right? And then they're gonna mock you. So they go through that
painful surgery to cover back. Bởi vì là khi đến phòng tập thể hình này thì họ không mặc đồ và như vậy họ sẽ kiểu lộ ra, thì như thế sẽ có người họ sẽ đánh giá, nên là họ trải qua cái phẫu thuật này, họ ghép lại cái miếng da đấy. See, we have a very different spectrum. Like some of them eagerly adapted the Hellenism. Như vậy chúng nhìn thấy là những cái phản ứng nó rất là khác biệt. Có những người thậm chí là họ nóng lòng, họ háo hức để chấp nhận những cái sự thay đổi đó. And some of them don't like it, but they don't act on it. They just ignore it. Những người thì không thích nhưng mà họ cũng không có hành động gì, họ chỉ cứ bỏ qua thôi. Probably the religious people worry about it, and then probably they raise the voice. Những người lãnh đạo về tôn giáo thì họ cảm thấy rất là lo lắng và họ sẽ lên tiếng. And probably there are other people that's more aggressive, like, you know, they even fight back. Và có những người thì họ sẽ họ sẽ nóng nảy hơn và thậm chí là họ còn đánh lại. So from this time, the very different group of the Jewish people came out, and they become, like I say, Pharisee, Sadducee, and then SNS, and then Zealots. Okay. Từ cái thời điểm này thì bắt đầu hình thành các nhóm người Do Thái khác nhau. Có người sẽ là Pharisee, Sadducee, và có 4 cái nhóm Do Thái giáo chia thành 4 nhóm như thế. So when you think about the first century Jewish people, you know, I only named the 4 sects because that was only written record, but I'm sure there are more than 10 different groups. Và vừa nãy tôi có đề cập đến 4 nhóm Do Thái giáo, nhưng mà bởi vì là nó có những cái tài liệu đã ghi chép lại về 4 nhóm này. Tuy nhiên tôi tin là có thể có khoảng 10 cái nhóm, tức là nó cái Do Thái giáo được chia ra thành khoảng 10 nhóm như thế. So why is that important? Vậy thì vì sao điều đó lại quan trọng? You know, this is very unique period. There's not like before, there's not like after. The first century BC and AD is when the Jesus was there, is very unique Jewish populations. Đây là một cái thời điểm không, nó rất là đặc biệt, nó không thể giống với lại phía trước, cũng không thể giống với lại những điều diễn ra đằng sau nó. Bởi vì là vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên thì Do Thái giáo là một cái giáo rất độc đáo với 5 cái đặc điểm của Do Thái giáo. So there are Torah, written Torah. Và có ngũ kinh, sách ngũ kinh được viết lại. And there are so many different group of Jewish people. Nhưng mà lại có quá nhiều nhóm người Do Thái khác nhau. The way they interpret the Torah was different from each other. Và cái mà họ hiểu ngũ kinh cũng sẽ khác nhau giữa các nhóm người Do Thái giáo này. Remember that Jesus always had a debate throughout the synagogue. Và chúng ta nhớ là người Do Thái thì họ luôn luôn có những cái cuộc tranh luận ở trong các hội đường. To understand the debate, we have to understand the meaning of the law at the time. Và để hiểu được cái ý nghĩa của những cái cuộc tranh luận đó thì chúng ta sẽ cần phải hiểu được ý nghĩa của luật pháp vào thời điểm đó. It doesn't mean the written Torah, okay? There's another Torah, which is called
tradition. Và nó không phải là sách ngũ kinh được ghi chép các sách luật pháp của Môi-se, nhưng mà nó là một cái loại ngũ kinh khác, một loại Torah khác, đấy là truyền thống. So to understand those the traditions, we have to go through another history, unfortunately. Và không may thay, để hiểu được cái truyền thống này, chúng ta lại phải nghiên cứu về lịch sử. So next week we're going to go over another history. Hopefully that will help you to understand the oral Torah. But that is a very big topic. Và tuần sau thì chúng ta sẽ đến những cái chủ đề về lịch sử khác, và tôi hy vọng là các bạn sẽ hiểu được những cái phần đó. Và tuy nhiên thì nó là những cái chủ đề rất là lớn. I guarantee you that if you don't have a good concept of the traditions, you are going to miss many points of Jesus' debate over the Pharisees. Và tôi có thể đảm bảo là nếu như chúng ta không có một cái cách hiểu đúng đắn, hoặc là có cái sự lịch sử, thì chúng ta sẽ có thể bỏ lỡ khá nhiều những cái điểm ở trong cái sự tranh luận của Chúa Giêsu đối với các thầy Pharisee. Before we conclude, before we finish today's lecture, I'm gonna just ask one more questions. Và trước khi chúng ta kết thúc buổi học ngày hôm nay, thì tôi có một câu hỏi dành cho các bạn. According to Josephus, there are about, I think, 6,000 or 7,000 Pharisees at the time. Theo như cái ghi chép của Josephus thì có khoảng 6.000 cho đến 8.000 người Pharisee vào thời điểm đó. So when he says the Pharisees, is it just one party or multiple parties? Vậy thì khi mà ông nói về những người Pharisee này thì nó là một hay là có nhiều nhóm người Pharisee khác nhau? See, that's another point that you have to understand to interpret the Pharisees in the Bible. Và đó là một điểm mà chúng ta sẽ cần hiểu để có thể hiểu được về cái từ hoặc là về người Pharisee ở trong Kinh Thánh. You know, as you can guess, there was more than one Pharisee. There are so many different Pharisees too. Và chúng ta có thể đoán được nó không phải là chỉ có một dạng Pharisee, mà có rất nhiều dạng Pharisee. All right, so that's the end of the day. So next week we're going to continue on this topics. Vậy thì chúng ta đã đến cuối buổi học rồi. Tuần sau chúng ta sẽ tiếp tục với chủ đề này. Any questions? Mọi người có câu hỏi nào không ạ? So was the lecture too heavy? Bài học có nặng nề quá không ạ? Yes. Yes. At the time, actually, the many other ethnics practice the circumcision. You don't need to translate. Yes. Khi mà Chúa truyền lệnh để vào thời kỳ của Abraham để bắt đầu cái việc cắt bì này, thì có nhiều người họ đã thực hiện cái quy tắc đấy. But when God ordered Abraham, his family members should have circumcisions, God gave the meaning of that. That was the mark of the covenant. Và khi mà Chúa truyền lệnh cho Abraham là ông và gia đình ông phải thực hiện cái cắt bì, thì Chúa có cho ông một cái ý nghĩa về sự cắt bì, đấy là dấu hiệu của giao ước.
So it was not the medical reason at the time. The reason was for the mark of covenant. Basically, you are chosen. Và vào thời kỳ đó thì nó sẽ không mang nhiều ý nghĩa về sức khỏe hay là về y tế, nhưng mà ý nghĩa của việc cắt bì đấy là được lựa chọn, đánh dấu sự lựa chọn. But it does mean that the chosen, sort of like I say, the you know, like your salvation is guaranteed. It doesn't mean that. Like you're chosen so that you should follow, you know, you should follow my commandment, basically. You are my people. Và cái sự lựa chọn ở đây nó không đồng nghĩa với việc là khi anh cắt bì thì anh sẽ được nhận sự cứu chuộc hay là sẽ lên thiên đàng, nhưng mà cái sự lựa chọn ở đây nó có nghĩa là người đó sẽ phải làm theo những điều răn của Chúa, làm theo sự hướng dẫn của Chúa. But over time, other ethnic people stopped doing the circumcision, so it became only the Jewish people practice the circumcision. Và dần dần thì cũng có những cái người dân ngoại nữa, họ cũng thực hiện cái việc cắt bì này, nên nó dẫn đến là không chỉ có những người Do Thái mới thực hiện cái việc cắt bì. All right, so the second question is like I say, you know, the second question is like why do they I mean, what was the second question actually? I mean, the second question is that how does the remover of the mark of circumcision related to the gymnasium in Jerusalem? Oh, because like I said, you when you go to gymnasium, like many Gentile Greek people, there they work out as a naked. Okay, then you know, the Jewish people, if Jewish people go to the gymnasium, they get naked too, and then they show the circumcision, and then the Gentile mock them, like why you have a different, you know, it's like they say, oh, you're ugly or whatever. Okay, so they feel embarrassed, so they don't want to get mocked. So they just try to cover back. So they do another surgery. They take the skin and they put it back. Okay, they pretty much like, you know, saw back. So that's very painful in the surgery. But even they did it, you know, to cover. Đối với câu hỏi thứ hai là thì khi mà ở tại cái thời điểm này, người La Mã khi mà họ đến phòng gym, đến cái phòng tập thể hình này thì khi tập luyện thì họ sẽ không mặc đồ. Thì nếu như những người Do Thái họ cũng đến cái phòng tập luyện này thì họ cũng sẽ phải không mặc đồ, và khi đấy thì họ sẽ giống như là không có che đậy gì. Thì khi đó những cái người ngoại kia họ nhìn thấy dấu hiệu cắt bì thì họ sẽ hỏi, họ sẽ giống như là tại vì nó tạo ra cái sự khác biệt, họ sẽ nhạo báng, và những người Do Thái này sẽ cảm thấy rất là xấu hổ. Thì khi đấy có những người họ lựa chọn cái việc sẽ xóa bỏ cái dấu hiệu cắt bì này bằng cách là thực hiện cái phẫu thuật để mà khâu lại cái da đó. Thì thực ra nó là một cái cuộc phẫu thuật rất là đau, nhưng mà họ đã lựa chọn để làm cái điều đó.